OKAI. Đây là bài giảng thứ 2 về điều chỉnh hệ thống động lực. Chúng ta sẽ thấy một loại điều chỉnh đặc biệt cho phép chúng ta tránh các chướng ngại vật số nhiều. Vậy đây là có một vấn đề. Tôi sẽ gõ nó. OKAI có vẻ như có một chút vấn đề với chuột của tôi. OKAI, bây giờ nó đang hoạt động. Được rồi, vậy hãy nhớ lại. Tôi sẽ bắt đầu bằng cách nhanh chóng làm mới trí nhớ của bạn về cách chúng ta định nghĩa một sự điều chỉnh vào tuần trước. Vì vậy, chúng ta đã nói rằng chúng ta có thể điều chỉnh hệ thống động lực danh nghĩa ban đầu là một cái 8B đối bằng Fx thông qua một số nhân Mx. Và chúng ta nói rằng Mx có thể là một ma trận có kích thước NN của dữ liệu. Và vì vậy, chúng ta đã nói, nếu chúng ta muốn Fx giữ nguyên, thì sự điều chỉnh này Mx nhân với Fx để giữ lại một số thuộc tính ban đầu của Fx. Một trong số đó là ổn định tại điểm hút, một điểm hút duy nhất, thì chúng ta muốn sự điều chỉnh đó là cục bộ. Và chúng ta đã định nghĩa điều này bằng cách nói rằng tồn tại một vùng compact xung quanh điểm hút x tốt sao của chúng ta, nơi sự điều chỉnh của chúng ta, về cơ bản biến mất, quay trở lại đồng nhất. Đó là một ràng buộc khá mạnh. Trên thực tế, trong bài tập, bạn đã thấy rằng chúng ta có thể nới lỏng nó một chút bằng cách nói rằng Mx bao gồm hàm giảm theo cấp số nhân. Và hoặc chúng ta kẹp hàm giảm theo cấp số nhân, chúng ta buộc nó trở thành 0. Về mặt số học, nó trở thành 0, nhưng theo chiều dọc thì không. Hoặc một cách ngầm định khác cho bài tập là điều kiện thứ 2 này mà tôi sẽ nhấn mạnh hôm nay. Trong trường hợp chúng ta có một hệ tuyến tính, hệ danh nghĩa là Fx đối bằng Ax, một ma trận tùy ý, và nếu A có các giá trị riêng âm, vì vậy nó là xác định âm, thì chúng ta biết rằng nó sẽ hội tụ về một điểm hút, đặc biệt là gốc tọa độ. Bây giờ nếu chúng ta có Mx nhân với hệ thống, vậy nó là Mx nhân với A nhân với x, M nhân với A là một ma trận khác. Và vì vậy, nó đủ để nói rằng điều này cũng là xác định âm, được chứ? Vì vậy, Mx không còn cần phải biến mất nữa. Nó đủ nếu nó bảo toàn tính xác định âm của hệ thống ban đầu. Một điều nữa mà tôi chỉ muốn làm mới trí nhớ của bạn là câu cuối cùng ở đây là tính duy nhất của điểm hút. Hãy nhớ rằng chúng ta cũng đã nói rằng chúng ta muốn giữ nó. Điểm ổn định cục bộ. Một điều nữa là chúng ta không muốn bất kỳ điểm ổn định nào khác xuất hiện. Vì vậy chúng ta muốn điểm hút là duy nhất. Và chúng ta không muốn có bất kỳ điểm cố định nào khác. Và vì điều đó, chúng ta yêu cầu Mx không bao giờ biến mất, để luồng của chúng ta sẽ chỉ biến mất tại điểm hút của chúng ta. Và vì điều đó, vì Mx là một ma trận, thì Mx, M phải có hạn đầy đủ ở mọi nơi. Vậy hôm nay chúng ta sẽ thấy rằng điều này sẽ không xảy ra. Vì vậy, chúng ta sẽ phải nới lỏng một chút ràng buộc này, và nó có thể gây khó chịu nếu bạn không biết hàm biến mất ở đâu. Nếu bạn có thể nói rõ điểm cố định giả nào có thể phát sinh, thì điều đó không sao vì bạn có thể đảm bảo tránh chúng. Vì vậy, chúng ta sẽ thảo luận về điều này thông qua cái này. Được rồi, vậy tôi sẽ bắt đầu với sơ đồ này mà tôi đã cho bạn xem trong bài giảng đầu tiên. Và chúng ta có một cánh tay robot muốn chạm tới một vật thể đặt trên bàn. Đó là điểm cố định ban đầu. Nó có một động lực học và sau đó ở đây xuất hiện một chướng ngại vật, một con người. Và chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta thực sự quan tâm đến một chướng ngại vật đang di chuyển, chứ không chỉ là chướng ngại vật cố định. Chướng ngại vật đến đây. Bạn có hệ thống động lực học không giới hạn để đưa bạn đến điểm hút này. Và bây giờ những gì bạn cần là có thể bảo toàn dạng kín của hệ thống động lực học và đồng thời tránh được chướng ngại vật. Tôi đã giới thiệu ngay từ đầu khóa học này ý tưởng rằng nếu chúng ta muốn tránh chướng ngại vật này, chúng ta sẽ phải có một cách để mô tả chướng ngại. Và điều chúng ta quan tâm nhất là mô tả ranh giới, hình dạng bên ngoài của chướng ngại vật. Bởi vì chúng ta muốn di chuyển ra khỏi hình dạng bên ngoài này, chúng ta không quan tâm nhiều đến hình dạng bên trong của chướng ngại vật, chúng ta chỉ quan tâm đến ranh giới của nó. Vì vậy, chúng ta có thể giả định rằng chúng ta có một biểu thức rõ ràng cho ranh giới này, gamma x,
và có một đường đồng mức của gamma x này, một đường cong mức. Một trong các đường đồng mức của gamma x này nằm chính xác xung quanh chướng ngại vật của chúng ta. OKAI, vì vậy nếu chúng ta có điều này, thì chúng ta có thể thêm một điều chỉnh xung quanh chướng ngại vật. Điều này sẽ là một hàm của hàm này, gamma x. Chúng ta sẽ xem cách chúng ta xây dựng nó. Và sau đó, nếu chúng ta có điều đó, thì chúng ta có thể tạo ra một lỗ hổng theo đúng nghĩa đen. Như bạn thấy ở đây, đó là một khu vực trở nên không thể xâm nhập đối với hệ thống động lực, và dòng chảy tiếp tục xung quanh. Và một trong số các bạn lần trước đã đến gặp tôi và nói với tôi, hãy nhìn xem, có vẻ như những gì bạn đang làm rất giống với động lực học chất lỏng. Và bạn đã đúng. Nó được truyền cảm hứng rất nhiều từ động lực học chất lỏng. Trên thực tế, nó thường được truyền cảm hứng rất nhiều từ động lực học mà bạn tìm thấy cho các hệ thống động lực học trong vật lý. Và đừng quên rằng vật lý nói chung luôn mô tả động lực học bằng loại phương trình này, bậc nhất hoặc bậc hai, hàm liên tục. Vì vậy, đúng vậy, nó hoàn toàn dựa trên điều đó. Sự khác biệt với vật lý là chúng ta quan sát các hiện tượng hiện có và bạn là một kỹ sư và bạn tạo ra các hiện tượng. Bạn tạo ra động lực học mà bạn muốn cho robot. Nhưng đúng vậy, nó chịu ảnh hưởng rất nhiều bởi điều này. Vì vậy, bạn có thể nghĩ về nó ở đây như một dòng chảy, và bạn có một con sông, và bạn đặt một vật thể vào bên trong con sông, và sau đó dòng chảy sẽ đi vòng quanh nó, OKAI. Nhưng đôi khi có những nhiễu loạn, và đôi khi dòng chảy có thể sủi bọt xung quanh. Đây là tất cả các điểm cố định. Vì vậy, chúng ta sẽ xem cách chúng ta có thể mô tả những điều đó. Nhưng hiện tại chúng ta chỉ giả định rằng, để có thể tạo ra điều đó, chúng ta cần có một mô tả về chướng ngại vật của chúng ta. Và mô tả này sẽ được hoàn thành thông qua hàm gamma x này, mô tả rõ ràng ranh giới của chướng ngại vật. Trong phần cuối của lớp học, tôi sẽ giải thích cách chúng ta có thể tìm hiểu một ranh giới như vậy. Hiện tại, chúng ta sẽ giả định rằng điều này được cung cấp cho chúng ta. Nếu chúng ta làm điều đó, thì chúng ta có một giải pháp dạng kín. Và nếu tôi bắt đầu từ đây, thì bạn thấy rằng luồng bây giờ được sửa đổi để tránh chướng ngại vật. Vì vậy, những gì chúng ta muốn là có được hai đảm bảo này. Chúng ta muốn đảm bảo rằng robot sẽ không bao giờ xâm nhập vào chướng ngại vật. Vì vậy, nó sẽ luôn ở bên ngoài. Vì vậy, ngay cả khi nó ở nguyên vị trí, giống như sàn nhà xung quanh hòn đá của tôi không muốn nó xâm nhập. Vì vậy, nó có thể ở lại ranh giới. Và chúng ta cũng muốn đảm bảo rằng robot sẽ đạt được mục tiêu, ít nhất là trong hầu hết các trường hợp. Được rồi, vậy hãy bắt đầu lại với một số ký hiệu. Vì vậy chúng ta nói rằng chúng ta có một hệ thống động lực danh nghĩa có dạng này, và nó có một điểm hút sao cho hàm biến mất tại x. Những gì chúng ta muốn là thực hiện tránh chướng ngại vật theo thời gian thực cho một hoặc nhiều chướng ngại vật. Và đây là một ví dụ. Bạn có một người đến và sau đó robot sẽ có thể tiếp tục nhiệm vụ chọn và đặt của nó, không dừng lại bất kỳ lúc nào để lập kế hoạch lại. Đó là điều cơ bản. Chúng ta không muốn dừng lại, lập kế hoạch lại, làm lại MPC hoặc bất cứ điều gì. Chúng ta muốn có thể phản ứng ở dạng kín, đặc biệt là khi chướng ngại vật di chuyển. Bạn tiếp tục ước tính trước chuyển động của chướng ngại vật khi nó đến gần bạn. Vì vậy, chúng ta bắt đầu với điều này, và tôi sẽ bắt đầu với một vòng lặp đơn giản của một hệ thống động lực tuyến tính. Vì vậy, đây là động lực học ban đầu của chúng ta, và chúng ta di chuyển với điều này. Vì vậy, tôi bắt đầu từ bất kỳ điểm nào, và tôi di chuyển đến điểm hút. Bây giờ, những gì tôi sẽ làm là xây dựng cái này. Tôi muốn nói rằng sự điều chỉnh của tôi bây giờ được xây dựng thông qua dạng này. Chúng ta sẽ dành một chút thời gian để cố gắng hiểu dạng này. Bây giờ, có ai, khi bạn nhìn vào dạng này, cho tôi biết nó trông như thế nào không? Mang bất cứ điều gì vào bộ nhớ. SVD, hoặc thậm chí phân tích agent. Vì vậy, chúng ta không thực hiện phân tích agent. Chúng ta đang thực hiện thành phần agent. Nó hơi khác một chút. Thông thường tôi sẽ cung cấp cho bạn một ma trận, và sau đó bạn sẽ phân tách nó. Vì vậy, chúng ta sẽ tổng hợp nó. Chúng ta không thể hạn chế. Nó hoạt động theo cả hai cách. Trên thực tế, đôi khi việc thu hẹp và giải cấu trúc nó dễ dàng hơn. Tôi có thể nói, tôi sẽ tự cho mình một ma trận E trừ. Vì vậy, nếu E được cấu tạo như trong phân tích agent, nó được cấu tạo từ các vector đều trực giao, tạo thành một cơ sở trực, thì nghịch đảo của nó tồn tại. OKAI đơn giản là chuyển vị. Và tôi có thể xây dựng một ma trận ở đây. D là một ma trận đường chéo được tạo thành từ các giá trị riêng được liên kết với mỗi giá trị đó. Nhưng một lần nữa, tôi đang xây dựng nó. Vì vậy, những gì tôi cần làm là tự cho mình một ma trận E. Vì vậy, nó tạo ra cột của ma trận này. Mỗi cái này sẽ là một vector. Và tất cả các vector đó sẽ tạo thành một cơ sở của không gian.
Vì vậy, nó cần phải có kích thước của không gian và tập hợp các giá trị, các đại lượng vô hướng, được liên kết với mỗi giá trị đó. Và chúng ta sẽ chọn chúng theo cách mà chúng ta có thuộc tính mà chúng ta quan tâm. Vậy hãy xem chúng ta làm điều đó như thế nào. Vậy hãy xem xét ma trận E này trước. Vì vậy, mỗi cột của ma trận này bao gồm một vector. Vector đầu tiên, tôi sẽ gọi nó là N. Vector thứ hai, tôi sẽ gọi nó là E1, E2, E3. OKAI, tôi xin lỗi, có một lỗi đánh máy. Nó phải là E mũ D-1. Tôi sẽ sửa nó. Vì vậy, vui lòng sửa nó trên các slide của bạn. OKAI, E1 đi đến E mũ D-1. Nếu tất cả các chiều của không gian của chúng ta, nó là E mũ D-1. Và vì vậy, chúng ta có D-1 trong số các vector đó, bởi vì tôi đã sử dụng vector đầu tiên cho N. Bây giờ, X ngã là trạng thái tương đối của robot so với tâm của chướng ngại vật. Vì vậy, tôi sẽ giả định rằng tôi có cả tâm của chướng ngại vật và ranh giới của chướng ngại vật. Vì vậy, so với điều đó, bây giờ tôi có thể xây dựng ma trận M của mình. Ma trận M của tôi sẽ luôn được xây dựng so với chướng ngại vật. Đó là một sự thay đổi khung tham chiếu, và tôi có thể làm điều đó. Về cơ bản đó là một phép tịnh tiến. Tôi sẽ phân tách điều này thành pháp tuyến, và vì tôi cần có một cơ sở trực giao, thì rõ ràng E1 đến E-1 đều là các tiếp tuyến. Vì vậy, trong hai chiều, tôi chỉ có một trong số chúng, trong N chiều, trong D chiều, và có T-1. Vì vậy, để có thể tính toán pháp tuyến này, tôi cần phải có ranh giới vì câu hỏi là pháp tuyến với cái gì? Nó sẽ là pháp tuyến với ranh giới của chướng ngại vật của tôi. Vì vậy, hãy giả sử rằng tôi có một vùng ranh giới được xác định bởi gamma của X này. Nếu chướng ngại vật của tôi là một hình cầu, hoặc ở đây là một vòng tròn, thì việc tính toán gamma rất dễ dàng. OKAI chỉ là khoảng cách đến hình cầu, và tôi có gamma này ở mọi nơi trong không gian. Tôi có thể định nghĩa nó bất cứ nơi nào tôi muốn. Vì vậy, tôi có thể quyết định rằng nó sẽ là OKAI. Điều đó rất kỳ lạ, bởi vì điều này đã, một lần nữa, tôi đã thay đổi nó trong các slide trước đó, và một lần nữa, có không. Vì vậy, vui lòng thay đổi số 0 thành 1, và điều này phải là 1, và tôi không biết tại sao chúng không được sửa đổi. Vì vậy, nó là một trong cả hai trường hợp. Xin lỗi vì điều này. Chắc hẳn đã có điều gì đó không ổn với slide. Vì vậy, chúng ta có vùng ranh giới, và về cơ bản chúng ta sẽ nói, đó là một sự thay đổi. Vì vậy, tôi có thể định nghĩa như tôi muốn đường đồng mức của mình. Bởi vì khi tôi định nghĩa một hàm, tôi luôn có thể quyết định nơi tôi đặt đường đồng mức và thay đổi độ lệch. Tôi sẽ có vùng nhị phân này, và tôi có thể định nghĩa nó. Và bây giờ tôi có thể nói rằng, tôi đã định nghĩa nó. Nếu hàm nhị phân này liên tục, và có thể vi phân liên tục, thì tôi có thể tính toán pháp tuyến. Và tôi có thể tính toán pháp tuyến ở mọi nơi. Và điều đó hoàn toàn cơ bản cần nhớ. Tôi có thể tính toán nó thực sự ở bất kỳ điểm nào trong không gian. Đây là những gì tôi minh họa. Trong màu đỏ, chúng ta có pháp tuyến được tính toán. Tôi đã không chuẩn hóa nó ở đây. Tôi chỉ vào hướng của các ranh giới, nhưng bạn có thể đánh giá cao đó là một pháp tuyến. Và sau đó tôi có một tiếp tuyến. Trong trường hợp này, nó là hai chiều. Bây giờ, với hai số hạng đó, những gì tôi muốn bây giờ là điều chỉnh động lực học ban đầu. Vậy điều gì là tự nhiên? Để nghĩ rằng nếu tôi muốn tránh xâm nhập vào chướng ngại vật, tôi cần hủy dòng chảy khi tôi chạm đáy. Vì vậy, tôi cần phân tách vector f của x trong cơ sở mới này. Nếu tôi phân tách f của x thành hình chiếu của nó dọc theo pháp tuyến, và hình chiếu dọc theo tiếp tuyến, tôi có thể đảm bảo rằng thành phần dọc theo pháp tuyến biến mất khi tôi đến chướng ngại vật. Và điều gì xảy ra nếu nó biến mất khi tôi đến chướng ngại vật? Tôi di chuyển sang một bên OKAI. Tôi trượt dọc theo chướng ngại vật. Vì vậy, tôi cần kéo dài và nén và hướng dẫn dòng chảy, và tôi có thể làm điều này thông qua các giá trị riêng, bởi vì đó là những gì tôi có trong tay. Đây là lý do tại sao tôi xây dựng điều này như một adjunct composition. Vì vậy, tôi chiếu mình trong khung tham chiếu cục bộ này. Nó là cục bộ vì nó liên quan đến chướng ngại vật. Nó cũng là cục bộ vì pháp tuyến liên tục được tính toán so với chướng ngại vật. Vì vậy, khi tôi di chuyển, pháp tuyến di chuyển cùng tôi, nhưng nó luôn hướng về phía chướng ngại vật. Và tương tự đối với pháp tuyến. Vì vậy, sau đó chúng ta muốn kéo dài. Vì vậy một khi tôi đã phân tách f của x của mình thành khung tham chiếu cục bộ này, tôi sẽ thay đổi và hướng dẫn dòng chảy.
Và những gì tôi muốn là nén theo hướng pháp tuyến, nén sao cho nó sẽ giảm. Bây giờ nó đã đúng, vì vậy gamma lớn hơn 1 bằng 1. Tôi muốn kéo dài nó, và sau đó tôi muốn đẩy nó theo hướng tiếp tuyến. Và vì vậy, về cơ bản, tôi đến gần chướng ngại vật. Khi tôi làm như vậy, thành phần pháp tuyến giảm và thành phần tiếp tuyến tăng. Điều này khiến tôi di chuyển sang một bên. Về cơ bản, đó là sự quay của dòng chảy OKAI. Bởi vì tôi lấy vector đầu tiên này, tôi giảm thành phần này, tôi tăng thành phần ở phía bên tay phải. Vì vậy, đây là những gì xảy ra, nó sẽ quay. Bây giờ đây là biểu thức tôi sẽ sử dụng để xác định các giá trị riêng của mình. Cái đầu tiên sẽ là 1 trừ 1 chia cho gamma trên x ngã. Và cái còn lại sẽ là 1 cộng 1 chia cho gamma. Vì vậy, khi gamma bằng 1, khi tôi ở chính xác ranh giới của chướng ngại vật, thì 1 này chia cho 1. Vì vậy đây là 1 trừ 1. Nó chính xác bằng 0. Vì vậy, nó hủy tất cả các thành phần của S của x trên ranh giới của chướng ngại vật. Và nó tiếp tục giảm nó khi tôi đến gần nó vì hàm của tôi hoàn toàn dương bên ngoài. Và chính xác bằng 1 trên ranh giới. Ngược lại, cái còn lại tiếp tục tăng. Tôi càng đến gần, tôi càng di chuyển tiếp tuyến với chướng ngại vật. Vì vậy, đây là những gì nó mang lại cho tôi. Và khi tôi ở rất xa chướng ngại vật, tại một thời điểm nào đó, đủ xa, tôi muốn chướng ngại vật không có tác dụng. Và điều này là cần thiết, vì hàm gamma này thường được xác định hoàn toàn ở mọi nơi. Vì vậy, nếu bạn không có nó tại một thời điểm nào đó biến mất đủ về mặt số học, thì bạn sẽ bị ảnh hưởng bởi mọi chướng ngại vật ở khắp mọi nơi. OKAI, vậy bạn có hiểu nguyên tắc không? Phân tách theo khung tham chiếu của chướng ngại vật. Chúng ta chỉ cần tâm của chướng ngại vật và một nhị phân rõ ràng, đó là một hàm liên tục, có thể đạo hàm C1. Và với điều này, chúng ta có thể xây dựng khung tham chiếu này và pháp tuyến, tiếp tuyến, và sau đó chúng ta có thể làm lệch dòng chảy theo 2 giá trị riêng, một cái giảm dọc theo pháp tuyến, cái còn lại tăng dọc theo tiếp tuyến. Vậy hãy xem điều này mang lại cho chúng ta những gì. Vì vậy, những gì chúng ta có thể chứng minh là dòng chảy mà bạn tạo ra sẽ trông giống hệt như những gì bạn thấy ở đây. Sang điểm hút sẽ vẫn là một điểm ổn định của hệ thống và đảm bảo rằng dòng chảy không bao giờ xâm nhập vào chướng ngại vật. Nhưng bạn có thể thấy tại sao nó sẽ không bao giờ xâm nhập vào chướng ngại vật, bởi vì nó trở nên chính xác bằng 0 trên chướng ngại vật. Và nó vẫn ổn định vì chướng ngại vật không còn ảnh hưởng đến dòng chảy. Và cũng vì đó là bạn cũng có thể xem nó trong bằng chứng của cuốn sách mà bạn có thể thấy rằng dòng chảy trên MFX, thời gian cho các hiệu ứng vẫn là một hệ thống ổn định. Điều đó có nghĩa là thành phần vẫn âm. OKAI. Bây giờ điều này mở rộng ra bất kỳ chiều nào. Vì vậy, đây là một đại diện khác. Nếu tôi có một chướng ngại vật trong 3D, và nếu tôi có bao của chướng ngại vật, thì tôi cũng có thể làm chính xác điều tương tự. Tôi có thể tính toán pháp tuyến của mình, tôi có thể tính toán tiếp tuyến, và ở đây nó sẽ là một mặt phẳng tiếp tuyến. Và sau đó, tôi có thể tính toán khoảng cách đến chướng ngại vật, và sau đó di chuyển theo hướng chính xác. Và nó không chỉ là 3D. Bạn có thể làm điều đó trong không gian khớp. Bạn có thể làm điều đó ở chiều cao hơn. Nó vẫn giữ nguyên. Vì vậy, bạn nói, làm tốt lắm. OKAI, bài giảng dừng lại ở đây. Chúng ta đã làm mọi thứ. Chúng ta thấy rằng có những điều nhỏ nhặt mà chúng ta có thể cải thiện từ điều này. Nhưng đây là ý tưởng cơ bản. Vì vậy, trước tiên hãy cố gắng hiểu những gì điều này mang lại cho chúng ta. Điều đầu tiên tôi muốn nhấn mạnh là điều này không có nghĩa là chỉ hoạt động cho các hệ thống động lực tuyến tính. Và tôi đã không nhấn mạnh điều này lần trước. Lần trước tôi đã cho bạn thấy rất nhiều hệ thống tuyến tính mà chúng ta đang điều chỉnh với M của x. Nhưng thực tế, bạn cũng có thể điều chỉnh các hệ thống phi tuyến. Vì vậy, nó không giới hạn ở các hệ thống tuyến tính. Đó là điều đầu tiên bạn cần biết. Và đây là một ví dụ. Đó là một hệ thống động lực phi tuyến đơn giản, x chấm bằng sin của x. Và sau đó, chúng ta có thể áp dụng cùng một sự điều chỉnh cho chướng ngại vật này ở đây. Và quan sát thấy rằng bạn bảo tồn sự phi tuyến tính bên ngoài chướng ngại vật. Bạn vẫn có sin, nhưng bạn không bao giờ xâm nhập vào chướng ngại vật. Bạn có thể làm điều đó trong 3D, sẽ khó thấy hơn một chút. Nhưng đây lại là sin trong 3D. Và ở đây bạn có một chướng ngại vật hình cầu. Vì vậy bạn có thể di chuyển xung quanh. Chúng ta có thể mở rộng điều này sang nhiều chướng ngại vật.
Và cách chúng ta có thể làm điều đó là bằng cách xác định tâm của mỗi chướng ngại vật. Và bây giờ chúng ta cần một hàm khoảng cách cho mỗi chướng ngại vật. Vậy hãy làm điều đó. Vì vậy, ở đây tôi có thể tạo ra hai chướng ngại vật. Bạn thấy cái đầu tiên ở đây. Và tôi đính kèm một hàm gamma liên quan đến chướng ngại vật này. Tương tự cho cái thứ hai, một hàm gamma khác ở đây. Và sau đó bạn có thể điều chỉnh hai cái. Trong bài tập hôm nay và tuần tới, bạn sẽ thấy cách bạn có thể tính toán hàm khoảng cách tùy thuộc vào hình dạng của chướng ngại vật. Tôi sẽ không mô tả cho bạn cách bạn tính toán hình dạng của chướng ngại vật, nhưng bạn có thể tưởng tượng cho cái này. Như tôi đã nói, nó là một vòng tròn đơn giản. Điều này rất dễ thực hiện. Bạn sẽ phải làm điều đó với hình trụ. Bạn cũng có thể làm điều đó với các mặt phẳng. Điều này rất hữu ích khi bạn muốn tránh một cái. Và cái này phức tạp hơn một chút. Có ai có ý tưởng về cách xây dựng hình dạng này không? Nếu bạn xây dựng cái này, nó trông hơi giống một hình elip, nhưng nó khác với một hình elip ở điểm nào? Hoặc một số người tham gia lớp học máy học nâng cao. Tôi nghĩ có thể nhắc bạn về điều gì đó khi nếu bạn có một hình elip và sau đó nó trở nên hơi vuông vắn. Làm thế nào chúng ta có được điều này? Làm thế nào để bạn biến đổi một hàm như nếu bạn có một hàm bậc 2 và sau đó nó trở nên phẳng hơn một chút? Có phải vì bạn tăng bậc của đa thức hay bạn giảm nó? Yes. Tăng lên, yeah. Được rồi, về cơ bản là như thế này. Vì vậy, ở đây bạn phải tăng và làm cho nó vuông hơn. Vì vậy, nó có thể là lũy thừa của 3 hoặc lũy thừa của 4, OKAI. Ngược lại với một hình elip, thường được nâng lên bình phương. Nó được nâng lên bình phương. Vì vậy, để tạo ra một hình dạng như vậy, có ai có ý tưởng làm thế nào để làm điều đó không? Bởi vì rõ ràng bạn không phải nâng lên lũy thừa bậc 3 ở mọi nơi. Không có ý tưởng. Đó là một hàm liên tục, nhưng bạn có thể thực hiện một hàm liên tục bằng cách kết hợp các hàm liên tục. Chúng ta có một hình elip ở đây khi bắt đầu, và sau đó chúng ta có một hình elip vuông vắn. Bạn có thể chỉ cần chia chướng ngại vật thành các phần khác nhau. Ở đây, trong trường hợp này, 2 phần là đủ, nhưng bạn có thể làm điều đó với nhiều phần khác nhau và xây dựng các chướng ngại vật khác nhau, phức tạp hơn. Chỉ để cho bạn một ý tưởng về cách bạn có thể xây dựng điều này trong buổi thực hành. OKAI, vậy đây là những gì chúng ta cần. Bây giờ chúng ta cần có tâm của chướng ngại vật và sau đó là một số hàm gamma để biểu diễn nhị phân cho mỗi chướng ngại vật đó. Và tôi có thể có nhiều trong số chúng. Bây giờ câu hỏi là làm thế nào để tôi kết hợp chúng. Nhưng tôi đang thực hiện một phép nhân. Vì vậy, tôi muốn bảo tồn chuyển động nhân này. Tôi sẽ nói rằng đối với mọi chướng ngại vật đơn lẻ của mình, tôi có tâm, tôi có hàm khoảng cách này và tôi có hàm điều chỉnh. Bây giờ hàm điều chỉnh sẽ được xây dựng từ cái này và cái kia, từ hàm khoảng cách và hàm gamma. Và bây giờ sự điều chỉnh cuối cùng của tôi sẽ là tích trên tất cả các chướng ngại vật. Tôi được phép làm điều đó. Tại sao? Bởi vì tôi biết rằng mỗi hàm M này sẽ đảm bảo rằng tôi sẽ không xâm nhập vào bất kỳ chướng ngại vật nào. Vì vậy, những gì tôi đã làm, tích vẫn đúng vì dòng chảy biến mất và trở thành không. Tích của các số không vẫn sẽ bằng không ở bất cứ nơi nào tôi muốn nó bằng không. Bây giờ, làm thế nào để tôi điều chỉnh các giá trị riêng trên các giá trị riêng của các ma trận này mà tôi xây dựng cho mọi ma trận trong số đó, và sau đó tôi sẽ thực hiện phân tích eigen tương tự. Vì vậy, tôi tính toán pháp tuyến liên quan đến mỗi chướng ngại vật và các tiếp tuyến liên quan đến mỗi chướng ngại vật. Và tôi tính toán các giá trị riêng tương đối liên quan đến mỗi chướng ngại vật. Và vì vậy, đối với mỗi chướng ngại vật, bây giờ tôi sẽ tính toán một trừ. Ở đây, tôi gắn trọng số W letter 1D62 chia cho hàm gamma của chướng ngại vật cụ thể đó, và cái còn lại là một cộng trọng số này chia cho gamma. Vì vậy, nó có cùng một dạng, như bạn có thể thấy. Và bây giờ câu hỏi đặt ra là trọng số này là gì? Nhưng trọng số này là cần thiết vì chúng ta có nhiều chướng ngại vật xung đột với nhau. Vì vậy bây giờ chúng ta cần soạn thảo. Phân số được đưa ra bởi mỗi chướng ngại vật để bảo tồn rằng dòng chảy của chúng ta thực sự biến mất ở mọi ranh giới đơn lẻ của mọi chướng ngại vật để đảm bảo rằng chúng ta không xâm nhập vào bất kỳ chướng ngại vật nào vì
Vì vậy, đây là nguyên tắc. Vì vậy, chúng ta đi với sự điều chỉnh, mang tính nhân, và tôi có thể thêm nhiều chướng ngại vật hơn bằng cách nhân hiệu ứng của tất cả các chướng ngại vật, các hiệu ứng tương đối. Đây là sự điều chỉnh của tôi. Vì vậy, đây là một ví dụ. Chúng ta có một dòng chảy. Đây là dòng chảy phi tuyến tương tự mà chúng ta đã thấy trước đây trên sin với điểm hút ở giữa này. Và người ta có thể đặt nhiều chướng ngại vật khác nhau như chúng ta thấy ở đây. Tất cả đều có hàm gamma liên quan. Quan sát rằng chúng không cần phải thẳng hàng với các trục ban đầu. Chúng có thể bị nghiêng. Đây cũng là điều mà bạn sẽ làm trong bài tập, đặc biệt là tuần tới trong buổi thực hành, để tính toán những thứ liên quan không chỉ đến tâm của chướng ngại vật, mà cả khung của chướng ngại vật, được đưa ra bởi hàm gamma, vì hàm gamma đại diện cho bao trong một khung tham chiếu. Vì vậy, nếu bạn có một hình ellipse, thì bạn cần nghiêng hàm gamma của mình với trục của hình ellipse. Và vì vậy, theo cách này, chúng ta có thể tránh tất cả những chướng ngại vật này một cách tốt đẹp một lần nữa ở dạng. Ví dụ này là để nhấn mạnh thực tế rằng, một lần nữa, chúng ta không nên nghĩ rằng điều này chỉ hợp lệ cho một hệ thống động lực với một hệ số điểm duy nhất. Người ta cũng có thể tạo ra một hệ thống động lực, chẳng hạn, có một chu kỳ giới hạn, như chúng ta đã thấy với sự điều chỉnh khác. Chúng ta có thể tạo ra một sự điều chỉnh tạo ra một chu kỳ giới hạn. Có lẽ nó thú vị với bạn. Có thể bạn đang điều khiển một robot đang di chuyển. Vì vậy, nếu nó di chuyển và nó di chuyển bằng chân, thì rõ ràng nó có các chu kỳ giới hạn. Cũng có thể là bạn đang điều khiển một robot để đánh bóng. Đánh bóng là một loại hành vi chu kỳ giới hạn điển hình. Vì vậy, bạn có thể muốn có các chu kỳ giới hạn, thậm chí số nhiều, và vẫn được hưởng lợi từ điều này, bởi vì điều này vẫn sẽ đúng. Ngay cả khi hệ thống danh nghĩa là một hệ thống phi tuyến, đặc biệt, có chu kỳ giới hạn này. Bây giờ, điều thú vị, như bạn quan sát, là bản thân chu kỳ giới hạn bị biến dạng. Vì vậy, bạn vẫn đang di chuyển theo vòng tròn, vẫn tồn tại một chu kỳ giới hạn, nhưng bạn vẫn tránh chướng ngại vật. Bạn sẽ không xâm nhập vào chướng ngại vật, và đó là điều bình thường, bởi vì dòng chảy ở đây tương tự như những gì đã được mô tả trước đây. Mỗi khi nó đến chướng ngại vật, pháp tuyến với dòng chảy giảm đi, nó biến mất, và sau đó nó di chuyển dọc theo tiếp tuyến. Nhưng ngay khi chướng ngại vật không còn, không làm xáo trộn dòng chảy nữa, thì nó tiếp tục chu kỳ giới hạn, như chúng ta thấy ở đây trên đỉnh và dưới cùng. Và điều thường thú vị trong robot là có thể điều chỉnh hệ thống điều khiển của bạn, và có thể thay đổi một số thông số theo cách mà bạn hiểu cách nó ảnh hưởng đến hành vi. Vì vậy, một điều trong việc tránh chướng ngại vật mà chắc chắn bạn có thể muốn điều chỉnh là bạn cho phép hệ thống của mình đến gần chướng ngại vật đến mức nào. Có một ví dụ mà tôi đã trình bày trước đây. Nếu bạn muốn tránh con người trong đám đông, bạn có thể không muốn di chuyển quá gần họ. Bởi vì ngay cả khi bạn có những đảm bảo lý thuyết rất hay rằng bạn sẽ không bao giờ xâm nhập vào chướng ngại vật, ý tôi là, rõ ràng, nếu bạn đến quá gần điều này, và nếu có bất kỳ vấn đề số học nào, thì bạn vẫn có thể gặp phải một vụ va chạm. Vì vậy, sẽ rất tốt nếu có một khoảng an toàn. Và có hai cách để thực hiện điều đó. Hoặc là bạn tăng ranh giới của chướng ngại vật của mình. Bạn có thể làm điều đó. Bạn chỉ cần xác định rằng hàm gamma của bạn lớn hơn chướng ngại vật. Điều đó là có thể. Nhưng nếu bạn làm như vậy, thì nó sẽ ảnh hưởng đến tất cả các chướng ngại vật. Hoặc bạn cũng có thể điều chỉnh trực tiếp. Hàm m ban đầu của bạn ở đây theo một hệ số. Tôi gọi nó là eta. Đó là một yếu tố tích cực. Nó là một. Khi nó là một, thì không có điều chỉnh. Đó là động lực ban đầu. Khi nó lớn hơn một, thì nó sẽ làm tăng ảnh hưởng của chướng ngại vật. Và bạn có thể hình dung ảnh hưởng này ở đây. Vì vậy, điển hình với một eta là 1.3 hoặc một eta là 1.6. Bạn thấy dòng chảy bây giờ di chuyển đi xa hơn, như thế nào khỏi chướng ngại vật hơn trước, và do đó tạo ra một lỗ rộng hơn xung quanh nó. Một điều khác mà chúng ta cũng có thể điều chỉnh là khái niệm về tính phản ứng. Vì vậy, chúng ta có thể muốn việc tránh chướng ngại vật trở nên phản ứng nhiều hơn hoặc ít hơn. Và bằng phương tiện phản ứng, khi nào tôi bắt đầu khởi hành? Khi nào tôi bắt đầu bị ảnh hưởng bởi chướng ngại vật? Và điều này có thể được sử dụng như ở đây một yếu tố. Vì vậy, bây giờ tôi đã thay đổi một chút phương trình của mình. Tôi có một hàm gamma mà trước đây chỉ đơn giản là một chia cho hàm. Ở đây, bây giờ tôi có thể đưa ra một điều chỉnh một trên do.
Hệ số phản ứng cần phải hoàn toàn dương sẽ cho phép tôi phản ứng nhanh hơn một chút. Vì vậy, không có gì di chuyển. Tôi vẫn di chuyển và đến và trượt ngay quanh ranh giới của chướng ngại vật. 5 thì như bạn có thể thấy tôi phản ứng nhanh hơn nhiều. Vì vậy, tôi bắt đầu tránh. Nhưng tất nhiên, nó cũng có ảnh hưởng đến mức độ rộng của việc tránh. Ok. Tôi đã lên kế hoạch thực hiện một bản demo MATLAB, nhưng tôi thấy thời gian trôi qua chậm hơn tôi nghĩ. Nhân tiện nếu bạn thấy rằng tôi nói quá chậm, con gái lớn của tôi nói với tôi rằng giáo viên của con bé đang nói quá chậm. Vì vậy, tôi nghĩ có lẽ điều đó cũng áp dụng cho tôi. Tôi rất vui được nói nhanh hơn, cũng có thể rất nhanh. Vì vậy, tùy thuộc vào các bạn. Có quá chậm không? Ổn mà. Được rồi. Vì vậy, chúng ta sẽ giữ điều này, nhưng tôi sẽ chỉ giữ lại bản demo MATLAB. Về cơ bản, nếu chúng ta có thời gian, tôi sẽ cho bạn xem nó trước khi chúng ta thực hiện mã MATLAB OKAI. Nhưng chúng ta sẽ cứ giữ nó như vậy để chúng ta bao quát toàn bộ tài liệu. Tôi sẽ cho bạn xem một bản demo robot. Vì vậy, một điều bạn có thể đã nhận thấy một cách ngầm định là khi tôi giả định rằng tôi có hàm gamma này, tôi giả định rằng tôi có thể bao bọc đối tượng của mình. Và khi tôi giả định rằng tôi có thể làm lệch hướng bằng các tiếp tuyến, tôi giả định rằng các tiếp tuyến là các tiếp tuyến với một hình dạng lồi. Vì vậy, một cách ngầm định, tôi giả định rằng bao của đối tượng là lồi. Chúng ta thấy rằng chúng ta sẽ nới lỏng điều đó trong giây lát, nhưng đó là một hạn chế. Vì vậy, đối với phương pháp tôi đã trình bày, nó chỉ hoạt động đối với các chướng ngại vật lồi. Vậy hãy nhìn xung quanh chúng ta. Có bao nhiêu đối tượng mà chúng ta có xung quanh là lồi? Cái bàn này có lồi không? Không. Tại sao không? Tôi thấy mọi người lắc đầu. Vậy tại sao nó không lồi? Nó phụ thuộc vào những gì chúng ta nhìn vào. Nó phụ thuộc vào việc chúng ta muốn đi xuyên qua giữa các chân, hay nếu tôi nhìn nó từ hình chữ nhật. Nếu tôi nhìn vào một hình chữ nhật và tôi hơi bỏ qua sự thật là góc ở đây, OKAI có thể rất sắc nét. Trong thực tế, chúng mịn. Vậy hình chữ nhật có phải là một hình dạng lồi không? Tất cả chúng ta đều đồng ý. Vì vậy, chúng ta có thể an toàn tránh điều này, trừ khi chúng ta là một robot. Nhưng nếu chúng ta là một robot, chúng ta chỉ nhìn vào từng chân của bàn, và chân của bàn là một hình vuông. Vì vậy, một lần nữa, nó là một tập hợp các chướng ngại vật lồi. Vì vậy, nó không quá tệ. Điều này áp dụng cho tất cả các ghế. Vậy điều gì không lồi? Không thấy. Đây sẽ là lồi. Điều gì không lồi? Thường là một con người. Được rồi, đó là những gì bạn thấy ở đây. Và điều đó khá quan trọng. Điều đó khá quan trọng bởi vì chúng ta muốn robot an toàn khi có mặt con người, OKAI. Một người đang đi dạo với một con chó, nó có lồi không? Không, và điều đó rất đau đớn. Đặc biệt nếu có cái đó, tôi không biết bạn gọi nó là gì trong tiếng Anh, như thế này. Bởi vì tôi chắc chắn rằng nó chưa bao giờ xảy ra với bạn. Tôi đã quá thường xuyên vấp phải thứ mà tôi không nhìn thấy. Vì vậy, thật khó khăn. Có một cách để giải quyết nó. Xây dựng một bao lồi, có rất nhiều cách để làm điều này về mặt toán học, rất nhiều cách khác nhau. Một số đau đớn về mặt toán học để làm ở đó. Nhưng trong bài báo cụ thể này, được phát triển bởi một đồng nghiệp Abdul Kader, họ có một phương pháp rất nhanh để làm cho đối tượng trở nên lồi. Vì vậy, nếu bạn đang tìm kiếm một bao lồi, bạn có thể sử dụng hệ thống điều khiển này mà tất cả chúng ta đều sử dụng. Tôi sẽ cho bạn xem một video trong giây lát, và bạn có thể nhanh chóng tìm thấy bao lồi của một đối tượng khá phức tạp. Bây giờ, tất nhiên, nếu bạn tính toán bao lồi của một đối tượng không lồi, thì điều đó có nghĩa là bạn sẽ loại bỏ rất nhiều không gian trống. Vì vậy, bạn sẽ không cho phép robot chỉ đi qua bên dưới. Và điều đó không sao nếu đối tượng của bạn là thứ mà bạn thực sự muốn tránh một cách an toàn, như một con người. Có thể không ổn nếu robot của bạn đang làm việc trong ngành và có rất nhiều môi trường lộn xộn. Và về cơ bản, nếu bạn bắt đầu làm điều đó, thì sẽ không còn không gian trống nữa. Và đôi khi tôi chắc chắn rằng điều đó xảy ra với bạn rằng bàn làm việc của bạn quá đông đúc đến nỗi bạn hầu như không thể vươn ra. Và bạn thực sự phải vượt qua mọi chướng ngại vật. Và ở đó, bạn muốn có thể tránh một cách rất chính xác và tính toán tất cả không gian trống. Nhưng nếu không, thì đây là một cách để làm cho hầu hết các chướng ngại vật dễ dàng trở nên lồi. Vì vậy, đây là một video. Robot này được thiết lập để có một điểm hút ở đây.
Và mỗi khi chúng ta đẩy cái này, xin lỗi, nó có một điểm hút ở giữa và đây là chướng ngại vật. Trước hết, hãy quan sát rằng, để đánh giá cao tốc độ mà chúng ta tính toán điều đó, chúng ta phải làm chậm video. Vì vậy, đó luôn là điều mà tôi thực sự muốn nhấn mạnh. Robot, bạn thường thấy video được tăng tốc. Trong phòng thí nghiệm của tôi, chúng tôi làm chậm video để mọi người đánh giá cao những gì đang xảy ra. Vì vậy, ở đây chúng ta theo dõi chướng ngại vật này. Chúng ta theo dõi chướng ngại vật này bằng các điểm đánh dấu. Nó không thực hiện thị giác máy tính lạ mắt. Nó được thực hiện ở đây với việc theo dõi rất nhanh. Vào thời điểm đó, nó là 250mm. Vì vậy, chúng ta có máy ảnh trong phòng thí nghiệm. Bạn sẽ có thể đánh giá cao điều đó khi bạn đến phòng thí nghiệm cho buổi thực hành cuối cùng. Và chướng ngại vật, như bạn có thể thấy, đang bị đẩy. Hoàn toàn không có gì được lập trình. Vì vậy, người đó chỉ cần đẩy chướng ngại vật theo bất kỳ hướng nào, và robot sẽ tránh điều đó trong thời gian thực, và đảm bảo không xâm nhập vào mili giây đó. OKAI. Vì vậy, hãy tóm tắt những đảm bảo mà chúng ta có thể đảm bảo với phương pháp này. Vì vậy, điều đầu tiên mà chúng ta có thể đảm bảo là dòng chảy, khi nó bắt đầu bên ngoài chướng ngại vật, sẽ không bao giờ xâm nhập vào chướng ngại vật, mà chúng ta có thể chính thức nói rằng, nếu chúng ta bắt đầu vào thời điểm T không trong một vùng được xác định bởi gamma của x tilde, bởi vì gamma cũng xác định vị trí của tôi trong không gian, chặt chẽ hơn, lớn hơn hoặc bằng 1, thì tôi sẽ luôn ở bên ngoài chướng ngại vật, và nó đảm bảo rằng điểm hút vẫn là một điểm ổn định. Tuy nhiên, tôi đã đề cập với bạn rằng có một điều, thật không may, chúng ta mất đi, một sự đảm bảo mà chúng ta đã có vào tuần trước, đó là điểm hút không còn là điểm cố định duy nhất của hệ thống của chúng ta. Có ai thấy tôi có thể có điểm cố định nào khác không? Không, đúng. Chính xác. Tại sao? Hoặc thậm chí bằng cách xây dựng. Bởi vì tôi đang làm lệch hướng dòng chảy dọc theo khung tham chiếu này. Nếu tôi có các thành phần bằng không dọc theo tiếp tuyến, thì tôi đơn giản là không thể tránh nó. Vì vậy, điều đó là đúng. Hãy xem xét nó về mặt toán học. Điều đó có nghĩa là gì? Vì vậy, hãy nhớ rằng, tính duy nhất có nghĩa là m của x nhân với f của x không bao giờ được biến mất. Bây giờ, đây là ma trận của chúng ta. Đây là sự phân tách của chúng ta dọc theo pháp tuyến với chướng ngại vật. Điều này đúng với tất cả các chướng ngại vật. Tôi đang xử lý ở đây trường hợp một chướng ngại vật, nhưng nó đúng với tất cả các chướng ngại vật. Vì vậy, đây là pháp tuyến với một trong những chướng ngại vật và sau đó là các tiếp tuyến. Ma trận đường chéo. Và cái đầu tiên, chúng ta đã nói rằng nó biến mất ở ranh giới chướng ngại vật. Điều này là mong muốn để không xâm nhập vào chướng ngại vật. Và sau đó, chúng ta đã nói rằng cái còn lại sẽ dương và sẽ cho phép chúng ta làm lệch hướng. Và điều đó ổn miễn là f của x có một thành phần tiếp tuyến. Đó chính xác là những gì đồng nghiệp của bạn đã nói. Bởi vì nếu nó không có, nếu nó thực sự đang di chuyển, nếu f của x hoàn toàn cùng đường với tiếp tuyến, với pháp tuyến, thì thật không may, điều này sẽ biến mất. Vì vậy, chúng ta có các điểm cố định. Đây là tất cả các điểm sao cho pháp tuyến kết thúc. Thành phần đơn vị của f của x là cùng đường. Vì vậy, nó biến mất đối với các điểm trên ranh giới chướng ngại vật, mà ranh giới là cùng đường. Và bạn không biết có bao nhiêu và bạn không biết chúng ở đâu. Vì vậy, mặc dù phương pháp này rất hay, cho phép bạn thực sự đảm bảo rằng bạn sẽ không bao giờ xâm nhập vào chướng ngại vật, rằng bạn vẫn sẽ ổn định ở điểm hút. Nguy hiểm là nếu có một chướng ngại vật, bạn đến, và sau đó bạn ở nguyên vị trí. Ngoài ra, kỹ sư của bạn sẽ nói với tôi, đẩy nó, bạn biết đấy, bởi vì đây là những điểm không ổn định. Vì vậy, nếu bạn đẩy nó, bạn đưa ra bất kỳ, đây là những điểm yên ngựa, bất kỳ cú đẩy nhỏ nào ở bên trái hoặc bên phải, bạn sẽ di chuyển theo lực căng. Vì vậy, Mohamed Kanjari, người đã phát triển điều đó, thường nói, bạn biết đấy, hãy thêm một epsilon. Vấn đề là về lý thuyết, thêm một epsilon là không đủ. Bạn biết rằng dòng chảy của bạn sẽ biến mất tại những điểm đó. Và vấn đề là bạn không biết điểm nào trong số những điểm đó, bởi vì có thể có nhiều điểm. Vậy chúng ta có thể làm tốt hơn thế không? Và chúng ta sẽ xem cái gì? Nhưng trước tiên, hãy xác định những điểm đó. Vì vậy, đây là một ví dụ. Chúng ta có ở đây. Điểm đầu tiên, điểm ban đầu, máy kéo của chúng ta. Đây là dòng chảy và đây là điểm mà nó biến mất. Vì vậy, đây là một ví dụ mà bạn có thể dễ dàng xác định
cho một đối tượng hình tròn như vậy. Đây là điểm duy nhất trong trường hợp cụ thể này, nơi dòng chảy sẽ biến mất. Với một hình ellipse, nó cũng sẽ là một điểm duy nhất ở đây, ở giữa. Nhưng đối với các chướng ngại vật phức tạp hơn, có thể có nhiều điểm trong số đó hơn, và đặc biệt là đối với dòng chảy phi tuyến. Bởi vì đối với hệ tuyến tính, hệ động lực tuyến tính, rất dễ để mô tả số lượng 6 điểm. Đối với hệ phi tuyến, nó trở nên phức tạp hơn. Vậy chúng ta có thể làm tốt hơn không? Có ai có ý tưởng làm thế nào để làm tốt hơn không? Tôi thấy bạn sẽ thay đổi hệ thống danh nghĩa, nhưng sau đó bạn sẽ bảo tồn động lực học như thế nào? Tôi thấy, vì vậy ý tưởng của bạn sẽ là bạn bắt đầu với các hiệu ứng tự thân, và sau đó khi bạn đến gần chướng ngại vật, bạn sẽ tăng cường nó, và bạn buộc nó phải xoay quanh chướng ngại vật. Tôi đồng ý thực tế giải pháp mà tôi đang thảo luận hiện không phải là giải pháp mà chúng ta đang phát triển ở đây, và đó là một điều thú vị. Mặc dù vậy, để làm được điều đó, về cơ bản, một giải pháp sẽ là, và chúng ta chưa thấy điều đó, là ghép hệ thống. Bởi vì để di chuyển, bạn cần phải có một số hệ thống ảo cho bạn biết phải di chuyển. Bạn phải di chuyển cùng với nó, và nó phải biến mất khi bạn và cho bạn tự do. Và vấn đề là bạn phải chứng minh rằng nó sẽ di chuyển cùng bạn, và sau đó, tại một thời điểm nào đó sẽ biến mất, và dòng chảy vẫn tiếp tục, và nó đang giảm dần. Vì vậy, vâng, tôi thích ý tưởng. Bạn vẫn phải chứng minh rằng nó ổn định. Vâng, đó là một ý tưởng hay. Có một cách đơn giản hơn, vẫn giữ lại ma trận rất đơn giản mà chúng ta có ở đây. Nó không còn rõ ràng như vậy nữa. OKAI. Vì vậy, chúng ta bắt đầu với điều này, và chúng ta đã nói, chúng ta sẽ thực hiện phân tích agent. Và tôi bắt đầu bằng cách nói với bạn, và bạn tin tôi rằng E của X, bởi vì nó là một phân tích agent, phải được tạo thành từ một cơ sở trực giao. Có đúng không? Đó có thực sự là một ràng buộc nghiêm ngặt. Không, tôi có thể nới lỏng điều này. Ồ yeah, OKAI. Vì vậy, tôi vẫn đang thảo luận. Ồ yeah, điều đó đã ổn. Vì vậy, hãy để tôi giải thích trước cho bạn lý do tại sao đây là lý do tại sao cơ sở trực giao này là một hạn chế. Cơ sở trực giao này trong ví dụ này, ví dụ đơn giản về hình ellipse là không tốt. Bạn thấy tại sao không? Vấn đề ở đây là gì? Chúng ta đã nói rằng chúng ta đang di chuyển theo lực căng, và bạn tin tôi khi tôi nói với bạn, ồ, điều đó tốt vì tôi luôn có thể tránh dòng chảy. Tôi có luôn tránh không? Tôi tránh chướng ngại vật. Tôi có luôn tránh nó ở đây không? Nó phụ thuộc vào lực căng nào tôi chọn. Tôi có đang chọn đúng cái không? Có gì sai? Ở đây, bạn thấy những gì đang xảy ra không? Tôi di chuyển với f của x bây giờ là hàm gamma của tôi, về cơ bản là hình ellipse của tôi, nhưng được thu nhỏ vì tôi luôn có thể tính toán nó ở vô cực. Đây là pháp tuyến màu đỏ, đây là tiếp tuyến màu xanh lam, và tiếp tuyến bị bỏ lại. Đó là một tiếp tuyến trái. Bởi vì khi tôi tính toán các lực căng, bởi vì tôi luôn có hai lựa chọn, nhưng rất khó để biết tôi nên chọn lựa chọn nào. Vì vậy, nếu tôi chọn cái này, thì tôi di chuyển về phía chướng ngại vật. Và vì vậy bây giờ chúng ta có nhiều con đường. Và điều tồi tệ nhất là tất cả chúng đều chuyển đổi sang điểm cố định kỳ lạ này. Vì vậy, nó không còn chỉ là các điểm cố định kỳ lạ. Nó đã trở thành một điểm thu hút cục bộ. Và chúng ta có cái mà chúng ta gọi là một vùng hút cục bộ. Vì vậy bây giờ chúng ta có hai điểm thu hút. Chúng ta có một điểm thu hút ở phía sau và một điểm ở khu vực đó. Nếu tôi minh họa ở đây, từ đó đến đó là một khu vực cục bộ cho điểm thu hút này. Nhưng nó có thể hữu ích nếu bạn muốn có một hệ thống nhiều điểm thu hút. Nhưng trong trường hợp này, nó thực sự không lý tưởng. Vì vậy, những gì chúng ta có thể làm là nới lỏng các ràng buộc về việc có một cơ sở tự trị. Bởi vì về cơ bản, chúng ta cần phải có các ràng buộc để có thể đảo ngược E của X. Nhưng tôi có thể đảo ngược ma trận miễn là nó có thể đảo ngược. Và để nó có thể đảo ngược, nó đủ để tất cả các vector độc lập tuyến tính. Sự độc lập tuyến tính là đủ để tạo ra, bạn biết đấy, để trải rộng không gian. Không cần phải trực giao.
Thực tế là trực giao tất nhiên tốt hơn khi bạn tạo cơ sở của không gian, bởi vì sau đó bạn không làm biến dạng không gian của mình, nhưng sự độc lập tuyến tính thú vị hơn. Vì vậy, thực tế bạn sẽ thấy, và tôi sẽ dừng lại ở đây để nghỉ ngơi, nhưng chúng ta sẽ thấy rằng với sự độc lập tuyến tính này, chúng ta sẽ có thể làm biến dạng không gian, và sau đó cũng có thể tránh chướng ngại vật lõm. Vì vậy, ngay trước khi chúng ta nghỉ giải lao, tôi sẽ kết thúc việc này và đưa cho bạn một gợi ý. Bây giờ chúng ta sẽ thay đổi n này thành l. Đây sẽ là một vector tùy ý độc lập tuyến tính với tất cả các vector của chúng ta. Và cái này, chẳng hạn, có thể được tính bằng cách chọn một tâm đối tượng ở đây, và bây giờ tính toán một vector như vậy, chỉ vào đây. Đối với vector này bây giờ, tôi có thể tính toán một cách rõ ràng một tiếp tuyến. Đó là tất cả những gì tôi cần, là quyết định xem tôi có cần di chuyển sang trái hay sang phải hay không, và điều đó phụ thuộc vào vị trí của tôi so với tâm. Vì vậy, nếu bây giờ tôi tính toán vector này liên quan đến tâm của chướng ngại vật, thì tôi có thể dễ dàng tính toán để rẽ trái hoặc rẽ phải. Sự phân tách mới này không trực giao, nhưng nó có hạn đầy đủ, vì vậy tôi có thể đảo ngược nó. Và nếu tôi làm điều đó, thì tôi nhận được chính xác những gì tôi muốn. Vì vậy, với cùng một giá trị riêng như trước, tôi lấy dòng chảy của mình, tôi trừ đi phép chiếu vào dòng chảy này. Bây giờ tôi tính toán tiếp tuyến còn lại. Không, xin lỗi, ngay bây giờ so với Lfx của tôi trừ đi và tôi đang di chuyển đúng hướng. Vì vậy, có vector này chỉ vào tâm cho phép tôi xác định tiếp tuyến nào trong hai tiếp tuyến tôi nên chọn. Được rồi, với điều này, chúng ta nghỉ giải lao cho đến 2 giờ 50. Được rồi, vì vậy, chúng ta đã để lại ý tưởng sử dụng một hướng tham chiếu mới thay cho pháp tuyến, nới lỏng các ràng buộc để tự trực giao, và bằng cách này, chúng ta cũng có thể dễ dàng xác định hướng di chuyển, và do đó, chúng ta nhận được dòng chảy mà chúng ta thấy ở đây. Được rồi, vì vậy, với độ lệch tốt, bây giờ di chuyển ra xa, và nếu chúng ta làm điều đó, thì điều tuyệt vời là một lần nữa, chúng ta đã có thể tránh đúng cách chướng ngại vật của mình, và chúng ta chỉ còn lại một quỹ đạo nhỏ, vô cùng, có một điểm cố định, nhưng đây là một điểm đột ngột. Vì vậy, chỉ điều này có vẻ là một cách tiếp cận rất hay. Chúng ta thấy rằng nó có thể mua cho chúng ta nhiều hơn là chỉ có thể tránh một số lượng lớn các điểm cố định. Vì vậy, trước tiên hãy quan sát rằng, tùy thuộc vào vị trí tôi đặt mũi tên X này, tôi có thể. Vì vậy, điểm tham chiếu này ở đây không nhất thiết ở trung tâm, tôi vẫn có thể quản lý độ lệch này, nhưng tôi có thể thay đổi dòng chảy. Vì vậy, miễn là nó ở bên trong chướng ngại vật, tôi luôn có thể xác định cơ sở của mình. Vì vậy, tôi có thể di chuyển nó ngay cả ở rìa của chướng ngại vật, như chúng ta thấy ở đây. Và trong trường hợp này, trên thực tế, tôi đang thay đổi hướng tham chiếu mà tôi xác định để đi sang trái hoặc đi sang phải. Và vì vậy, trong trường hợp này, tôi có thể bắt đầu tránh chướng ngại vật bằng cách trượt dọc theo bề mặt, nhưng vẫn không dừng lại nữa, và tất cả ở phía bên tay phải. Tại sao? Bởi vì quỹ đạo điểm yên ngựa của chúng ta luôn là giao điểm giữa đường đầu tiên này trong hệ thống, rất dễ thấy. Đường đầu tiên này đi từ vị trí hiện tại, nơi tôi đang ở, đến điểm thu hút, và giao với chướng ngại vật dọc, theo các hiệu ứng, nơi hoàn toàn kêu gọi các hiệu ứng. Pháp tuyến đang gọi tôi, vì vậy kết thúc. Bây giờ chúng ta sẽ thấy rằng điểm tham chiếu này, như tôi đã nói, mua cho chúng ta nhiều hơn những gì chúng ta vừa nói. Nó sẽ cho phép chúng ta tránh một số chướng ngại vật lõm. Tại sao? Bởi vì khi chúng ta loại bỏ ràng buộc có cơ sở trực giao này, về cơ bản chúng ta đang làm biến dạng không gian. Và bằng cách làm biến dạng không gian, chúng ta sẽ có thể xác định một số liệu mới của không gian, mà theo đó chúng ta sẽ có thể chứng minh rằng chúng ta ổn định và co lại. Vì vậy, chúng ta sẽ sử dụng lý thuyết co lại, mà bạn đã thấy tại một số điểm một cách ngắn gọn trong bài giảng giới thiệu về hệ thống động lực. Tôi sẽ quay lại vấn đề đó. Được rồi, đây sẽ là phần thứ 2 của bài giảng. Trước khi kết thúc phần đầu tiên, tôi muốn tóm tắt những điểm chính mà chúng ta đã học được từ điều này.
Điều đầu tiên là nói rằng chúng ta có thể sử dụng khái niệm điều chế này rất mạnh mẽ và đơn giản. Đó chỉ là một số nhân. Chúng ta có thể sử dụng nó để đảm bảo rằng chúng ta có thể tránh các chướng ngại vật ở dạng đóng. Dạng đóng có nghĩa là, một lần nữa, chúng ta không phải tính toán lại một cách rõ ràng một quỹ đạo. Nó được cung cấp cho bạn bởi hàm này. Bạn chỉ cần đánh giá hàm. Đó là một phép nhân của ma trận, vì vậy nó siêu nhanh. Do đó, bạn có khả năng tránh chướng ngại vật nhanh chóng và có tính phản ứng cao mà bạn đã thấy trong video. Chúng ta đã thấy rằng nó bảo tồn và đảm bảo sự hội tụ tổng hợp đến mục tiêu. Tôi đã không chứng minh, nhưng tôi đã cung cấp cho bạn một ý chính về ý tưởng tại sao nó lại bảo tồn điều này, ngoại trừ, tất nhiên, tại những quỹ đạo điểm yên ngựa đó. Bây giờ, vì chúng ta có sự hội tụ tiệm cận này đến mục tiêu cho tất cả các quỹ đạo, ngoại trừ quỹ đạo duy nhất, rất nhỏ này, thì điều này đảm bảo rằng robot sẽ quay trở lại đường đi của nó, động lực học ban đầu của nó, ngay sau khi nó đã tránh được chướng ngại vật, và bạn không cần phải lên kế hoạch lại cho quỹ đạo. Vì vậy, bạn không chỉ không cần phải lên kế hoạch cho một quỹ đạo để tránh chướng ngại vật, bạn có điều này ở dạng đóng, mà bạn còn có sự hội tụ ở dạng đóng. Cách tiếp cận này cũng được tham số hóa. Chúng ta đã thấy điều này bởi hai siêu tham số cho lề an toàn và khả năng phản ứng. Chúng khá trực quan để lựa chọn. Vì vậy, điều đó khá hay. Và bạn có thể sửa chúng bằng tay nếu bạn biết hình học của chướng ngại vật. Bây giờ, tất nhiên, như thường lệ, có những hạn chế. Và hai hạn chế lớn là thứ nhất, ranh giới chướng ngại vật phải lồi. Và các điểm thu hút vượt trội có thể phát sinh trên ranh giới chướng ngại vật. Chúng ta đã thấy rằng, chúng ta có thể giảm điều này xuống một cái duy nhất trong dòng chảy tuyến tính. Nhưng dù sao, điều này có thể xảy ra. Vì vậy, điều này sẽ phải ghi nhớ. Bạn nhận được các giải pháp dạng đóng này. Nhưng rủi ro vẫn là bạn có thể có một điểm thu hút vượt trội theo thời gian. Tôi sẽ chuyển sang tránh chướng ngại vật của các đối tượng lõm. Bạn biết đấy Luca, đây là một trong những TA của bạn. Anh ấy đang làm tiến sĩ, anh ấy đang ở cuối chương trình tiến sĩ của mình rồi. Đây là một trong những đóng góp đầu tiên mà anh ấy đã thực hiện. Đầu tiên là sinh viên thạc sĩ trong nhóm, và sau đó theo học chương trình tiến sĩ của anh ấy. Vì vậy, tôi sẽ mô tả một số phát triển này. Đây cũng là sự hợp tác với Jean-Jacques Flotin, người sáng lập lý thuyết co lại. Ông ấy là giáo sư tại UMA. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm trong việc này là một điều khác. Điều đầu tiên chúng ta sẽ làm là mở rộng khái niệm tránh chướng ngại vật này cho một lớp chướng ngại vật lõm. Chúng ta sẽ thấy rằng nó sẽ không bao gồm tất cả các chướng ngại vật lõm có thể có. Sau đó, chúng ta sẽ phải xây dựng một số ràng buộc đối với các chướng ngại vật lõm của chúng ta. Để làm được điều đó, như tôi đã nói, chúng ta sẽ phải sử dụng một lý thuyết khác về sự co lại, một cách khác để chứng minh tính ổn định. Không còn bảng Lyapunov nữa, nhưng chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta có thể sử dụng lý thuyết co lại và chứng minh rằng dòng chảy đang co lại. Điều này lại nới lỏng một số ràng buộc. Các ràng buộc ban đầu có thể giảm số lượng ngọn giáo bị thu hút vào một quỹ đạo duy nhất mà chúng ta đã có. Và chúng ta sẽ thấy một điều khá thú vị sẽ đưa chúng ta đến phần cuối của bài thuyết trình này, rằng chúng ta có thể đảo ngược việc tránh chướng ngại vật để đặt robot vào bên trong chướng ngại vật. Vì vậy, nếu bạn đặt nó vào bên trong chướng ngại vật, nó không thể thoát ra. Và chướng ngại vật có thể không nhất thiết là một chướng ngại vật, nó có thể là ảo. Nó có thể là không gian làm việc của robot, nó có thể là một số khu vực. Vì vậy, chúng ta sẽ phân tích điều này và sau đó xem làm thế nào chúng ta có thể hạ thấp âm lượng này. Nhưng điều này sẽ có trong phần cuối. Ở đây tôi lấy trang trình bày mà bạn đã thấy trong bài giảng thực địa, giới thiệu về hệ thống động lực, tóm tắt nhanh về hệ thống động lực. Vì vậy, hãy nhớ lại rằng theo lý thuyết Lyapunov, bạn có thể chứng minh rằng một hệ thống đang hội tụ về một điểm thu hút x tố sao nếu bạn có một hàm Lyapunov về x dương ở mọi nơi, chỉ biến mất ở điểm thu hút và đây là điều kiện thứ ba mà tôi nêu bật ở đây. Điều kiện quan trọng nhất là nó giảm ở mọi nơi, nó âm. Vì vậy, đạo hàm của thời gian được cho bởi điều này. Đây là đạo hàm riêng của V trên x nhân f của x. Đây là khi chúng ta mở rộng số hạng của đạo hàm theo thời gian. Và chúng ta muốn điều này âm đối với tất cả x ngoại trừ điểm thu hút. Điều đó có nghĩa là bạn có thể, nếu bạn có hàm Vx này, bằng cách nào đó khi bạn di chuyển phía trước một chướng ngại vật, và tưởng tượng điểm thu hút của bạn ở đây, đây là chướng ngại vật của bạn ở giữa, và bạn di chuyển từ trái sang phải. Khi bạn di chuyển từ trái sang phải, bạn di chuyển dọc theo các đường đẳng trị khác nhau của Fx, và bạn luôn giảm giá trị của Fx. Vì vậy bạn đang đi theo một gradient, và chúng ta đã thấy điều này, và chúng ta có thể
Chúng ta cũng có thể thay đổi Vx của mình để tạo ra một số PQLF, P bậc 2 lên đủ không ổn định và thay đổi một chút điều này. Nhưng chúng ta có khái niệm về một bồn rửa nơi chúng ta giảm. Và bạn đã thấy rằng, thông thường khi bạn tránh một chướng ngại vật lõm như thế này, bạn vi phạm ràng buộc này. Bạn vi phạm ràng buộc này vì vận tốc mà tôi nêu bật ở đây bằng màu nâu ở trên đang di chuyển ra khỏi x tố sao. Và thực tế là nó đang leo lên Vx, phải không? Nó di chuyển từ giá trị 2 hoặc dưới 2 đến giá trị trên 2. Vì vậy, rõ ràng là vi phạm Lyapunov. Bạn có thể thay đổi điều đó cho một PQLF. Nó vẫn sẽ là một sự vi phạm. Chúng ta đã thấy điều đó khi chúng ta xem xét một số ICDF. Được rồi, vì vậy chúng ta cần làm tốt hơn. Vậy hãy xem chúng ta có thể làm điều đó như thế nào. Vì vậy, những gì chúng ta cần bây giờ là sử dụng một cách khác để ước tính tính ổn định, và chúng ta sẽ sử dụng lý thuyết co lại. Có nghĩa là tồn tại một số liệu vẫn cho tôi biết rằng, bằng cách nào đó, tôi đang đi đúng hướng. Đó là trực giác của bạn. Tôi đang di chuyển xung quanh chướng ngại vật, nhưng cuối cùng tôi sẽ có thể thoát khỏi chướng ngại vật và sau đó quay lại. Đây là một khái niệm quan trọng mà tôi đang di chuyển dọc theo chướng ngại vật, nhưng sau đó tại một thời điểm nào đó tôi sẽ tiếp tục. Dòng chảy ổn định, Lyapunov. Lý tưởng nhất là tôi sẽ nâng bạn lên dòng chảy ban đầu của tôi. Dòng chảy này ban đầu đã ổn định. Vậy làm thế nào tôi có thể sắp xếp đếm? Và tôi không muốn có một bộ đếm. Tôi không muốn thứ gì đó phụ thuộc vào thời gian. Tôi muốn một số liệu được viết ở dạng đóng mà tôi có thể đánh giá ở mọi nơi. Tại sao tôi luôn muốn mọi thứ ở dạng đóng? Bởi vì cốt lõi, nếu tôi bị xáo trộn, nếu bạn đẩy tôi từ vị trí này đến một nơi khác, thì điều này vẫn phải đúng. Tôi không nên phải trồng lại. Vì vậy, số liệu này phải được xác định ở mọi nơi trong không gian và cho phép tôi biết tôi cách lối ra bao xa. Và lối ra là lối ra khỏi khu vực này, khu vực lõm, khu vực có vấn đề, khu vực mà tôi cần quay lưng lại với điểm thu hút để di chuyển xung quanh chướng ngại vật. Vì vậy, tất cả những khu vực đó đều có vấn đề. Vì vậy, những gì chúng ta muốn là chia vấn đề của chúng ta thành một vấn đề, một phần của không gian nơi chúng ta cần chứng minh tính ổn định thông qua lý thuyết co lại. Và sau đó phần khác của chúng ta nơi chúng ta tiếp tục. Chúng ta quay lại những gì chúng ta biết phải làm. Đó là sử dụng dòng chảy ổn định lên và tắt. Đó là những gì chúng ta đã làm trước đây. Và trước khi tránh chướng ngại vật mà chúng ta đã xác định là ổn định lên và tắt. Vì vậy, chúng ta biết chúng ta có thể di chuyển với nó. Vì vậy, chúng ta cần một số liệu để đảm bảo rằng hệ thống co lại, một số liệu cho thấy rằng nó thực sự đang giảm. Và cuối cùng chúng ta sẽ quay lại ngôn ngữ ban đầu. Vì vậy, tôi sẽ cung cấp cho bạn một ID. Tôi sẽ không thực hiện chứng minh. Bạn có bằng chứng trong cuốn sách. Bạn cũng có thể xem bài báo gốc. Những gì tôi muốn là phát triển trực giác hình học. Vì vậy, đây là chướng ngại vật của chúng ta, hơi lõm, được chứ? Vì vậy, máy kéo của chúng ta, ở đây tôi sẽ có một hệ thống động lực học di chuyển đến đó. Tôi chọn một điểm X, đây là hệ thống động lực học ban đầu của tôi. Được rồi, bây giờ tôi chỉ cần giả sử nó là một hệ thống tuyến tính. Thông thường nó sẽ đi qua chướng ngại vật. Nó không hoạt động. Những gì tôi muốn là điều chỉnh nó, để nó đi chính xác những gì tôi vừa trình bày. Vì vậy, tôi có thể làm những gì chúng ta đã làm ở bước trước. Bây giờ tôi có thể xác định LFX này như chúng ta đã có trước đây. Tôi sẽ định nghĩa rất đơn giản so với tâm của chướng ngại vật mà tôi cho rằng tôi có thể tính toán một cách tập trung. Tôi có thể xác định tiếp tuyến với chướng ngại vật vì tôi vẫn cho rằng, ngay cả khi đó là một chướng ngại vật lõm, tôi vẫn có ranh giới này ở dạng đóng mà tôi có thể tính toán. Chúng ta sẽ thấy làm thế nào chúng ta có thể học được điều này. Tôi có thể cho bạn biết trước. Nhưng nếu bạn có một đám mây điểm của các đối tượng, bạn có thể áp dụng hồi quy phi tuyến trên đám mây điểm này và bạn sẽ có được một ranh giới và nó là một hàm liên. Và học máy là một vấn đề đã được giải quyết từ rất nhiều năm trước để mô hình hóa các hình dạng rất phức tạp bằng hồi quy phi tuyến trên một đám mây điểm. Vì vậy, có thể có một hàm phức tạp ở đây mà chúng ta mô tả chướng ngại vật này. Nếu tôi có điều này, tôi có thể tính toán tiếp tuyến với chướng ngại vật tại bất kỳ điểm nào, và nó có thể là hàm này và điểm tham chiếu này. Bây giờ tôi sẽ sử dụng điều này để xác định một khung tham chiếu mới, gần giống như những gì tôi đã làm trước đây với E-matrix của mình. Tôi đã chiếu mình vào khung tham chiếu này. Tôi sẽ làm điều tương tự, ngoại trừ việc bây giờ tôi sẽ sử dụng khung tham chiếu này để tính toán vị trí của tôi trong không gian. Tôi sẽ định nghĩa điều này là theta của x ngay bây giờ. Đó là một ma trận bao gồm L của x và pháp tuyến này ở dạng 2D. Tôi hình dung bạn có thể thực hiện nó, tất nhiên, ở chiều cao hơn,
nhưng chúng ta đang xem xét nó ở dạng 2D. Tôi có thể tính toán góc giữa hai cái này. Đây là hai vector. Tôi có thể tính toán góc giữa chúng. Bây giờ tôi có thể xác định số liệu của mình. Nó sẽ là theta x nhân với chuyển vị theta x cho tôi điều này. Phần tử đường chéo đơn giản là e bình phương x, e một bình phương. Đây là một vì nó là tiếp tuyến. Vì vậy nó là một vector được chuẩn hóa. Đây là bất cứ điều gì. Đó là một giá trị. Đó là chuẩn của vector L của x này. Bây giờ tôi có L của x nhân E1 của x nhân cos alpha là cosin giữa hai vector này. Tôi thấy điều gì xảy ra. Nếu tôi di chuyển, điều gì đã xảy ra? Có ai thấy chuyện gì đã xảy ra không? Khi tôi di chuyển dọc theo chướng ngại vật, góc thay đổi. Nó thay đổi gì? Nó tăng lên, nó giảm đi. Nó tăng lên. Vậy điều gì xảy ra với cosin của tôi? Nó tăng hay giảm tiếng ồn? Được rồi, tôi hiểu rồi, thú vị. Vì vậy, tôi có một sự giảm, một sự tăng trưởng. Ai ủng hộ việc giảm? 2, 3, 4. Sự tăng trưởng. Phản cộng tuyến. Cosin giảm. Trở nên ngày càng tiêu cực. Vì vậy, nó tăng lên nếu bạn muốn, bởi vì nó đi từ, nhưng nó ngày càng tiêu cực hơn. Vì vậy, nó giảm, giá trị trở nên ngày càng tiêu cực. Vì vậy, điều này mang lại cho bạn trực giác. Tôi có một số liệu. Khi tôi di chuyển dọc theo chướng ngại vật của mình, số hạng này giảm. Được chứ? Và nó trở nên tối thiểu ở đây, nơi mà gần như không đối xứng tuyến tính. Khi tôi quay lại, dòng chảy ban đầu của tôi, nó ở rìa và ở đó tôi rất vui vì tôi đã trốn thoát và hop. Tôi quay lại dòng chảy và tôi chỉ cần quay lại dòng chảy này. Và ở đó tôi có thể và đối phó với tôi khi tôi hiển thị nó như thế này. Chúng ta có dòng chảy giảm dọc theo một số hàm giá trị mà tôi có thể tưởng tượng tính toán và nó hợp lệ ở mọi nơi bên ngoài không gian. Nó hợp lệ trong khu vực này. Trong khu vực lồi, không phải bên trong. Vì vậy ngay sau khi tôi vượt qua hai điểm rìa của chướng ngại vật, thì tôi có thể lại di chuyển và tôi không ổn định. Vì vậy, những gì tôi cần làm là chia không gian của mình. Đây là những gì chúng ta đã thảo luận trước đây thành một khu vực ở bên trái bên trong chướng ngại vật. Khu vực này đang co lại theo số liệu này. Trong đó dòng chảy của tôi, theo P mà tôi đã xác định trước đây, đang co lại. Vì vậy, Phoenicians, nó sẽ co lại. Nó giảm, bạn có một loạt các đường đồng mức. Tôi có một đường đồng mức ở đây chính xác trên nhị phân và phần còn lại đang giảm. Trên thực tế, đường đồng mức này không phải là đường đồng mức mà tôi muốn. Tại sao? Bởi vì ở đó dòng chảy hoàn toàn thẳng hàng. Vì vậy, định thức của ma trận của tôi là không. Và vì vậy tôi đã ghim. Nhưng bên ngoài, ý tôi là, bên trong, tôi nên nói, bên trong những đường đồng mức đó, thì tôi rất vui. Và tôi có thể chứng minh rằng tôi đang giảm. Và bên ngoài khu vực này mà tôi tô sáng ở đây, nhân tiện, đi đến vô cực. Vì vậy, nó giống như một hình nón. Vì vậy, nó không dừng lại ở nơi tôi vẽ nó. Nó tiếp tục, phải không? Và ở đây, nó là bảng Lyapunov. Bây giờ, để chứng minh sự hội tụ, chúng ta cần nhiều thứ hơn mà tôi sẽ không mô tả ở. Bạn thấy đấy, bạn cần một vài bước. Thường là trường hợp trong các bằng chứng. Bạn cần chứng minh rằng bạn sẽ thoát khỏi khu vực này. Và bạn phải chứng minh rằng bạn không bao giờ đạt đến ranh giới này trong thời gian hữu hạn, để bạn cuối cùng có thể quay lại lĩnh vực của mình. Đây là, nếu bạn muốn, đây là trực giác quan trọng mà bạn cần ghi nhớ. Chúng tôi sẽ không bao giờ yêu cầu bạn đưa ra bằng chứng trên bảng, vì tôi không đưa ra bằng chứng ở đây, và chúng tôi không hỏi bạn. Vì vậy, đây không phải là ý của tôi. Nhưng bạn nên có thể giải thích trực giác. Tại sao chúng ta cần có một số liệu khác với số liệu Lyapunov? Tại sao thực tế là sử dụng khung tham chiếu này cho phép chúng ta xác định một số liệu, mang lại cho chúng ta cảm giác giảm dần về mặt hình học.
Vậy người ta có thể tránh bất kỳ chướng ngại vật nào, bất kỳ chướng ngại vật lõm nào không? Và câu trả lời là không, thật không may, chỉ một lớp con của chúng. Thông thường nếu độ cong quá lớn, nếu nó đưa tôi trở lại đây, và điều gì xảy ra là bây giờ góc giữa các tiếp tuyến và L của x này lại tăng lên. Tôi đã mở rộng và trở nên gần như không đối xứng tuyến tính, nhưng khi tôi bắt đầu xoay ở đây, góc lại đóng lại. Vì vậy, theo số liệu mà tôi vừa phát triển, điều này sẽ không đủ. Đó không phải là tận thế. Người ta chỉ cần xác định một số liệu khác. Và một trong những điều chúng tôi đang xem xét là có thể thực sự làm cho các hiệu ứng của chúng tôi di chuyển cùng với chúng tôi. Bởi vì nếu R của x đang di chuyển cùng bạn, thì số liệu của bạn đang di chuyển, và bạn liên tục ổn định. Nhưng sau đó bạn có một số liệu di chuyển. Điều đó có nghĩa là khi bạn bắt đầu suy ra, thì bạn phải tính đến M chấm vì nó thay đổi. Về. Được rồi. Vì vậy, chúng ta chỉ có thể tránh những gì được gọi là chướng ngại vật hình ngôi sao. Điều này có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là đó là một chướng ngại vật nơi bạn luôn có thể đến bất kỳ điểm nào. Vì vậy, bạn có thể tìm một điểm bên trong chướng ngại vật, mà từ đó bạn có thể vẽ một đường thẳng sẽ đến bất kỳ điểm nào trên bề mặt. Có thể vẽ, nó không nhất thiết là một ngôi sao, nhưng bạn thấy trực giác. Vì vậy, bạn có thể tìm một điểm ở đây, và bạn luôn có thể vẽ một đường thẳng. Tại sao bạn cần điều này? Bởi vì bạn cần R của x này, và tiếp tuyến luôn có góc âm này. Và điều này không còn đúng khi bạn có đường cong này. Bởi vì ở đây bạn có vấn đề là bạn ra khỏi chướng ngại vật. Vì vậy, bạn cần có thể vẽ một đường thẳng đi từ bên trong chướng ngại vật và vẫn nằm trong chướng ngại vật. Vì vậy, đó là một hạn chế, nhưng vẫn có rất nhiều đối tượng trong cuộc sống hàng ngày đáp ứng ràng buộc này của chướng ngại vật hình ngôi sao. Trên thực tế, nếu bạn nhìn xung quanh, bạn sẽ thấy rằng hầu hết các đối tượng bạn sẽ có thể tìm thấy một điểm chung trong đối tượng của mình, và vẽ một đường từ điểm này đến bất kỳ điểm nào trong ranh giới. Bên cạnh đó, bạn có thể đặt điểm tham chiếu của mình ở bất kỳ đâu trong khu vực này. Vì vậy, thường bạn có nhiều hơn một điểm duy nhất. Bạn có toàn bộ khu vực mang lại cho bạn sự linh hoạt, và với điều này, bạn cũng có thể thay đổi hướng của nó. Bây giờ chúng ta có thể mở rộng điều này thành nhiều chướng ngại vật, giống như những gì tôi đã trình bày trước đây. Vì vậy, hãy tưởng tượng bạn có một chướng ngại vật ở đây, bạn có dòng chảy ban đầu của mình, và bây giờ bạn có thể làm lệch hướng nó bằng cách tính toán một khu vực xung quanh chướng ngại vật đầu tiên. Tương tự cho chướng ngại vật thứ hai, bây giờ bạn có thể có độ lệch do chướng ngại vật đầu tiên, do chướng ngại vật thứ hai, và kết hợp cả hai như một hàm của góc tương đối. Vì vậy, tôi sẽ cho bạn xem từ bây giờ một vài video và ứng dụng của công việc này. Vì vậy, tất cả những gì chúng ta đã thấy về việc tránh chướng ngại vật của nhiều chướng ngại vật cũng như chướng ngại vật di chuyển, chúng ta đều giữ nguyên. Vì vậy, đây là dòng chảy bạn nhận được với hai chướng ngại vật này. Rất tiếc, hãy để tôi quay lại. Hình ảnh động, tôi không biết. Tôi có thể phải yêu cầu bạn nghỉ giải lao nhỏ. Được rồi, bây giờ video sẽ phát. Ở đây bạn có. Vì vậy mỗi điểm màu xanh lam đó đại diện cho một điểm trong không gian, mà từ đó bạn tính toán hệ thống động lực học của mình, và bạn di chuyển nó. Như thể bạn có nhiều robot khác nhau ở đây, và chúng vượt qua tất cả các chướng ngại vật, và quan sát thấy rằng chúng có thể thực sự vượt qua giữa các lỗ nhỏ để đến bộ thu hút ở giữa. Đây là một ví dụ khác, cách bạn có thể tạo một chướng ngại vật hình ngôi sao từ sự kết hợp của các chướng ngại vật. Vì vậy, ở đây, nếu tôi có các chướng ngại vật chồng lên nhau, thì có một điểm ở giữa mà từ đó tôi có thể đến ranh giới của mọi chướng ngại vật khác, và sau đó tôi có thể tránh nhóm chướng ngại vật này cùng nhau.
Và vì vậy, như một bản tóm tắt, những gì chúng ta có về các thuộc tính khác nhau cho chướng ngại vật có hóa trị này là chúng ta xử lý trường hợp lỗi. Được chứ? Đó là trường hợp dễ dàng hơn. Chướng ngại vật hình ngôi sao, chúng ta phải đặt một tham chiếu bên trong. Chướng ngại vật giao nhau, chúng ta tìm một điểm nơi chúng chồng lên nhau theo cách mà tôi có thể đạt đến tất cả các ranh giới. Nhưng hãy lưu ý rằng điều này chỉ hoạt động nếu khi chúng giao nhau có một điểm chung. Vì vậy, điều này sẽ không hoạt động. Vì vậy, cấu hình cụ thể này thật không may sẽ dẫn đến nhiều điểm cố định được sử dụng quá mức. Tệ hơn nữa, trong một số trường hợp, nó thậm chí có thể dẫn đến một chu kỳ giới hạn, nơi bạn có thể xoay và bị đẩy ra bởi chướng ngại vật hoặc đứng yên, rất giống với những gì bạn thấy. Một lần nữa, trong sự hỗn loạn hoặc trong dòng chảy, nếu bạn đặt rất nhiều viên đá nhỏ xung quanh, thì đôi khi bạn có thể chỉ có một phần nhỏ trong dòng chảy của bạn vẫn ở nguyên vị trí. Đó là nguyên tắc của một iten. Tôi không biết làm thế nào để nói điều đó. Vậy bây giờ làm thế nào tôi có thể tạo ra bất kỳ chướng ngại vật nào đáp ứng các ràng buộc hình ngôi sao? Tôi có thể bắt đầu từ một chướng ngại vật không có hình ngôi sao và sau đó lấp đầy các lỗ hổng. Điều đó tốn một chút thời gian. Vì vậy, trong thực tế, hơi khó khăn để thực hiện điều đó trong thời gian chạy. Một giải pháp thay thế là, một lần nữa, quay lại bao lồi, sau đó có thể được tính toán nhanh chóng. Nhưng bạn không phải làm lồi toàn bộ chướng ngại vật. Bạn có thể làm điều đó theo từng mảnh. Vì vậy, giống như ở đây, một mảnh và sau đó là một mảnh thứ hai, miễn là những mảnh đó chồng lên nhau, chẳng hạn. Bạn có thể tránh các chướng ngại vật di chuyển. Đây thực sự là điều chúng ta quan tâm nhất. Không chỉ là tránh nhiều chướng ngại vật ở dạng đóng, mà còn khi chúng di chuyển, vì đó là nơi bạn cần khả năng phản ứng cao. Vì vậy, đối với mẹo nhỏ này, bạn chỉ cần thêm tốc độ của chướng ngại vật làm khung tương đối. Nói cách khác, vì bạn đã là một người thân trong khung tham chiếu của chướng ngại vật, bạn cũng có thể di chuyển dòng chảy của mình với vận tốc của chướng ngại vật. Và nếu bạn chỉ cần làm điều đó, như bạn có thể thấy, nó chỉ là một phép cộng, đi vào số hạng nhân, thì bạn có thể tránh các chướng ngại vật đang tịnh tiến, bởi vì miễn là bạn có vận tốc của chướng ngại vật, hoặc xoay. Điều này có nghĩa là bạn cần tâm của chướng ngại vật, hình dạng chướng ngại vật, và ở đây bạn cần đo vận tốc của chướng ngại vật. Và hy vọng thậm chí có một dự đoán về vận tốc. Vì vậy, đối với điều này, bạn cần có thể đo lường điều đó, nhưng trong thực tế, thông thường bạn có thể đo vận tốc khá chính xác. Một ví dụ khác về cách bạn có thể làm điều đó, nếu chẳng hạn, bạn muốn tránh hai người, bạn có thể biểu diễn hai người này dưới dạng hình ellipse. Đó là một biểu diễn cấp cao. Ngay sau khi chúng giao nhau, thì bạn có thể tránh chúng vì chúng trở thành một chướng ngại vật hình ngôi sao, và bạn có thể di chuyển xung quanh chúng. Đây là một mô phỏng khác cho thấy cách chúng ta có thể di chuyển xung quanh với một robot xe lăn. Tuy nhiên, có một vấn đề nhỏ với mọi thứ mà chúng ta đã thảo luận cho đến nay là hệ thống động lực học của chúng ta là một điểm nhỏ vô cùng di chuyển trong không gian. Vì vậy, bây giờ đột nhiên nó trở thành một robot, không chỉ là một điểm. Vì vậy, một cách để xử lý điều đó là chỉ cần tăng khoảng cách đến chướng ngại vật để tính đến hình dạng của robot là một quả bóng trong không gian và tránh chúng. Đây là những video, tôi sẽ xem lại chúng mà bạn đã thấy trong bài giảng đầu tiên, nhưng chúng ta sẽ đi vào chi tiết hơn. Đây là trong mô phỏng, những robot mà bạn đã thấy di chuyển bên trong Lausanne, di chuyển bên trong đám đông người. Quan sát từ quan điểm của một robot, đám đông người đi bộ là như thế này. Đó là một tập hợp các đối tượng nhỏ đang di chuyển mà nó liên tục nhận thấy. Quan sát rằng từ quan điểm của một robot thực, điều này đến biến mất, đến biến mất, đến biến mất. Đây là lý do tại sao bạn cần khả năng phản ứng cao. Lý do điều này xảy ra là vì thường thì các cảm biến mà bạn có để phát hiện các chướng ngại vật xung quanh bạn rất chậm. Và vì vậy, nói chung, để tái tạo từ LiDAR và máy ảnh, vị trí trong không gian 3 chiều xung quanh bạn của một người được thực hiện ở tốt nhất là 10 khung hình trên giây hoặc 15 khung hình trên giây. Điều này rất chậm đối với quan điểm của robot nếu bạn di chuyển thường ở 1-2 mét mỗi giây. Vì vậy, bạn thực sự có những khoảng trống. Tôi luôn giải thích với mọi người rằng robot của chúng tôi, khi chúng di chuyển, nó giống như bạn đang lái xe bằng cách nhắm mắt, mở ra, nhắm mắt lại. Nó không thực tế lắm, nhưng đó thực sự là những gì xảy ra.
Bạn thực sự có những khoảng trống nơi bạn phải liên tục tính toán lại vì mọi thứ cứ xuất hiện và biến mất trong đám đông. Điều đó thậm chí còn tồi tệ hơn vì bạn không nhìn thấy phía sau những người khác. Thông thường, những người lớn tuổi rất cao. Vì vậy, đột nhiên, bạn thấy những người phía sau những người phía trước bạn xuất hiện. Vì vậy, đó là những gì bạn thấy ở đây. Chúng ta sẽ đánh giá cao điều này hơn khi chúng ta xem video bên trong thành phố để bạn có thể nhận ra địa điểm này và một số nhà thờ ở Saint Laurent ở trung tâm thành phố. Một số bạn đã thấy robot khi chúng đang thực hiện thí nghiệm. Đây là sự phát hiện trong thời gian thực của những người đi bộ khác nhau này được thực hiện bởi sự kết hợp giữa máy ảnh và radar. Vì vậy, vấn đề khi bạn ở trong một đám đông như vậy là bạn có những người đi bộ nhỏ như trẻ em. Bạn có những thứ trông giống như người đi bộ, nhưng nó chỉ là một chiếc xe đẩy mà mọi người đang mang trong chợ. Và đây là những gì bạn thực sự tiến hành tại một thời điểm. Những người này cứ nhảy sang trái và phải và bạn phải tránh họ và tính toán đường đi của mình. Cũng rất thú vị khi chỉ ra rằng bạn có thể mở rộng điều này để cho phép tránh chướng ngại vật trong không gian khớp. Như chúng ta thấy ở đây đối với một cánh tay robot 2D bậc tự do. Tôi sẽ không đi vào chi tiết cho việc này. Và đây là một thí nghiệm trực tiếp khác mà Luca đã thực hiện từ sớm trong luận án của mình để có một robot lấy đồ vật để thực hiện chọn và đặt và phải sống tránh các chướng ngại vật có hình dạng của một con người. Vì vậy, chúng ta sẽ thấy điều này trong giây lát. Vì vậy, ở đây nó phải tránh va chạm với cả băng tải và giỏ là hai chướng ngại vật tĩnh. Điều này là điển hình cho những gì bạn sẽ được yêu cầu làm để biểu diễn chướng ngại vật tĩnh dưới dạng một mặt phẳng. Và sau đó, một cái khác ở đây là một mặt phẳng khác, nhưng nó là một tập hợp các mặt phẳng. Ví dụ, các giỏ có thể là một hình vuông hoặc hai tập hợp các mặt phẳng. Vì vậy, điều đầu tiên này bạn cũng sẽ có thể thử nghiệm. Và đây là một tránh chướng ngại vật trực tiếp để tránh cánh tay, được theo dõi bởi máy ảnh này mà bạn thấy ở trên, vì vậy tốc độ rất cao. Và vì vậy, các robot phát hiện điều này như một chướng ngại vật. Như bạn đã thấy, bây giờ chúng ta tạo ra một ranh giới xung quanh cái này. Vì vậy, chúng ta có điểm đánh dấu. Chúng ta có vị trí của tâm chướng ngại vật. Nếu bạn muốn, nó được biểu diễn dưới dạng một hình chữ nhật. Và sau đó nó được tính toán trực tuyến để tránh đối tượng. Ở đây, Luca cố tình di chuyển robot trở lại và làm xáo trộn nó, di chuyển nó trở lại một vị trí khác. Nhưng robot có thể tính toán lại một đường dẫn khả thi mà không cần. Bây giờ tôi muốn chuyển sang phần cuối cùng của lớp học. Đó là chúng ta đã cố gắng tránh các chướng ngại vật trong một phần lớn của bài thuyết trình này. Bây giờ chúng ta có thể đảo ngược hệ thống này. Đảo ngược nó có nghĩa là điều gì sẽ xảy ra nếu tôi bắt đầu với công thức chính xác bên trong chướng ngại vật. Tôi có thể thoát không? Câu trả lời là không, tôi vẫn ở nguyên vị trí. Tôi không thể vào cũng không thể thoát ra với công thức chính xác. Điều đó có nghĩa là nếu tôi có một robot bên trong, tôi có thể làm giống như trước đây. Tôi có thể xác định một dòng chảy danh nghĩa với một bộ hút chẳng hạn. Tôi muốn một robot ở lại và làm việc bên trong một khu vực. Tôi có thể tạo một chướng ngại vật nhị phân miễn là tôi có một biểu diễn cho nó, và rằng hàm này, một lần nữa là một ở ranh giới. Âm bên trong như trước, dương bên ngoài. Tôi sử dụng cùng một giá trị riêng như trước. Và giống như trước đây, giá trị riêng đầu tiên này sẽ triệt tiêu dòng chảy ở ranh giới, vì vậy sẽ ngăn tôi cố gắng trốn thoát. Mỗi khi tôi đến lối thoát đến ranh giới, tôi vẫn ở nguyên vị trí, tôi bị dừng lại và tôi bị lệch hướng để di chuyển dọc theo ranh giới. Và đó là những gì bạn thấy ở đây. Nó làm giảm dòng chảy dọc theo khoảng cách R của x này, và nó buộc bạn phải di chuyển dọc theo tiếp tuyến. Vì vậy, bạn có thể sử dụng nó theo cả hai cách để ngăn chặn việc xâm nhập vào chướng ngại vật hoặc buộc hệ thống nhìn thấy bên trong chướng ngại vật công thức chính xác. Đây không phải là một quan sát đầy đủ của chúng tôi. Nó đã thực sự được Codesas đề xuất nhiều năm trước cho một hệ thống khác. Vì vậy, đó là một bản sửa đổi của một quan sát tương tự, nhưng thật tuyệt khi có thể sử dụng nó. Vì vậy, đây là một triển khai của điều này. Bây giờ việc bao vây này có thể được kết hợp bằng cách đặt cả các chướng ngại vật vào khu vực bao quanh. Bạn thực sự có thể làm cả hai, bởi vì bạn có thể kết hợp các động cơ khác nhau. Vì vậy, bạn có thể ở bên trong một chướng ngại vật, đó là căn phòng này. Chẳng hạn, một robot không thể thoát khỏi căn phòng này, nhưng vẫn tránh các chướng ngại vật bên trong phòng.
là những gì chúng ta thấy trong video này. Vì vậy, robot có hình ảnh về căn phòng. Đó là một hình vuông. Nó có ranh giới của chướng ngại vật này. Nó buộc phải ở trong hình vuông này. Nó có một hệ thống danh nghĩa để đạt đến góc của hình vuông. Nhưng bên trong hình vuông này có những chướng ngại vật mà nó cần tránh. Vì vậy, tôi sẽ kết thúc và tóm tắt phần thứ hai và chuyển sang phần cuối cùng, nơi chúng ta sẽ xem xét cách chúng ta có thể tìm hiểu ranh giới của một chướng ngại vật. Vì vậy, như một kết luận, những gì chúng ta cần ghi nhớ từ phần thứ hai là chúng ta đã nới lỏng ràng buộc về việc có một cơ sở trực giao cho điều chế của chúng ta. Và điều này cho phép chúng ta xây dựng một biểu diễn mới về không gian của chúng ta, và sau đó có thể tránh các chướng ngại vật lõm hình tàu vũ trụ. Vì vậy, điều này cũng cho phép chúng ta khai thác khái niệm về lý thuyết co. Bây giờ, phương pháp này, cũng như các phương pháp khác, vẫn có thể sử dụng, bởi vì nó có tính nhân. Bạn vẫn có thể sử dụng khái niệm nhân này và nhân tác động của các chướng ngại vật khác nhau. Và nó cũng có thể xử lý các chướng ngại vật di chuyển với một phép tịnh tiến đơn giản của khung tham chiếu, là một hàm của tốc độ của chướng ngại vật. Số nhiều, bởi vì bạn có thể làm điều đó cho từng chướng ngại vật. Nó khá tự nhiên. Đó là điều mà bạn đã thấy ngay từ đầu khi chúng ta thảo luận về các hệ thống động lực học. Đó là khái niệm rằng, nếu tôi đặt một khung tham chiếu trên mục tiêu, thì tôi sẽ di chuyển cùng với nó. Nếu bây giờ, trên hết, tôi biết vận tốc của mục tiêu này, thì đó là nguyên tắc cơ bản của là bạn di chuyển cùng với nó. Bạn không bao giờ biết liệu bạn đang di chuyển hay đoàn tàu đang di chuyển, và về cơ bản, đó là một khung tham chiếu tương đối. Vì vậy, đây là nguyên tắc mà chúng ta sử dụng, đã cũ, và được biết đến trong nhiều thập kỷ trong vật lý, chỉ là thay đổi khung tham chiếu, và di chuyển cùng với khung tham chiếu. Vì vậy, bạn đặt mình vào khung tham chiếu của hệ thống đang di chuyển. Trong trường hợp này là chướng ngại vật miễn là yêu cầu điều chế. Phương pháp này cũng có thể cho phép đảo ngược việc tránh các chướng ngại vật này và đảm bảo rằng robot không thoát khỏi tầm với. Có những hạn chế cần nhớ những điều đó. Được rồi, trước tiên, chướng ngại vật cần phải là tàu vũ trụ. Được rồi, vì vậy chúng ta có thể chuyển đổi bất kỳ chướng ngại vật nào thành cái này. Nó tốn kém nhưng có thể. Nó tốn kém theo hai cách. Một là bạn cần tính toán lồi và chặn hoặc nói hai stops thứ hai của bạn, và bạn mất một chút không gian trống. Nhưng nó khả thi và vẫn cho phép có thể tránh được nhiều, rất nhiều. Điều tương tự trên chướng ngại vật đảo ngược cũng giới hạn ở khối lượng hình ngôi sao. Nó áp dụng theo cả hai cách. Điều đó có nghĩa là ổn nếu bạn muốn ở trong một căn phòng, như ở đây, nhưng nó phức tạp hơn nếu bạn muốn ở trong một loại phòng phức tạp hơn. Và chúng ta vẫn có một, nhưng chỉ một, điểm cố định vượt trội. Đó là một điểm yên ngựa, cho một quỹ đạo duy nhất, cho một hệ tuyến tính. Bây giờ, hãy tiếp tục với ý tưởng rằng chúng ta có thể đảo ngược chướng ngại vật. Điều tôi muốn làm bây giờ là nới lỏng ràng buộc mà chúng ta đã có đối với chướng ngại vật tàu vũ trụ. Chúng ta có thể làm tốt hơn và thực sự học được nhiều ranh giới phức tạp hơn và có thể tránh các chướng ngại vật với các mô hình phức tạp hơn không? Và câu trả lời là có, nó đi kèm với một số chi phí. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là trước tiên xem xét cách chúng ta có thể tìm hiểu ranh giới của các chướng ngại vật lõm phức tạp tùy ý. Và một ví dụ về nơi nó sẽ hữu ích mà tôi sẽ trình bày là điển hình là tránh không gian khớp. Vì vậy, tìm một đường dẫn trong không gian khớp, bởi vì không gian khớp có chiều cao và có tính chất không lồi cao. Đặc biệt nếu bạn có hai hoặc nhiều robot làm việc với nhau và giao nhau, và sau đó phát triển một phương pháp để vẫn tránh những chướng ngại vật này trong thời gian thực. Vì vậy, tôi lại lấy ở đây một trang trình bày mà bạn đã thấy trong bài giảng đầu tiên. Hãy nhớ rằng, tôi đã nói với bạn rằng, chúng ta có thể nói về không gian cấu hình và không gian tác vụ. Và tôi phân biệt giữa hai điều này, và bạn có lẽ đã quen thuộc với điều này trong tài liệu. Không gian tác vụ là không gian discrete, đó là nơi robot hoạt động, đó là X, Y, Z cộng với vòng quay, hướng. Và không gian cấu hình là không gian trong không gian khớp mà khả thi. Và robot học là hoàn toàn cơ bản để có thể ánh xạ từ cái này sang cái kia. Thật khó khăn vì có nhiều cấu hình khác nhau dẫn đến cùng một vị trí trong không gian tác vụ.
Vì vậy, bản đồ nghịch đảo rất khó. Nó được gọi là động học nghịch đảo. Có vô số giải pháp, nhưng vẫn tìm ra giải pháp phù hợp với bạn luôn hơi khó. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu với ý tưởng rằng chúng ta đang điều khiển robot trong không gian cấu hình, trong không gian khớp. Cho đến nay tôi chỉ cho bạn những thứ ở trong không gian Duskart vì nó dễ cảm nhận hơn. Nhưng chúng ta đã nói rằng chúng ta có thể ở trong R sub, N sub. Vì vậy, hãy đặt mình vào không gian cấu hình này trong không gian khớp như chúng ta tưởng tượng. Trong không gian khớp, chúng ta có kích thước của không gian khớp là kích thước của số lượng khớp. Vì vậy, cái mà bạn đã chơi trong phiên thực hành thường sẽ có 7 bậc tự do, thường là 4, tùy thuộc, nhưng nó luôn cao hơn các phép tính tịnh tiến tiêu chuẩn. Chúng ta có vị trí của bộ phận tác động cuối, và chúng ta có thể di chuyển xung quanh robot, và điều này mỗi lần cho chúng ta một cấu hình khác nhau. Vì vậy, nếu chúng ta làm điều đó, những gì chúng ta có thể làm là lấy mẫu rõ ràng không gian làm việc, và cũng lấy mẫu không gian C, không gian cấu hình. Trên thực tế, điều đó thực sự dễ thực hiện. Bạn thậm chí không cần robot thật vì động học của một robot là điều dễ nhất mà bạn có thể mô phỏng. Đó là chiều dài của robot của bạn. Vì vậy, trừ khi robot của bạn không cứng nhắc, một robot mềm, nhưng nếu nó là một robot cứng nhắc, thì về cơ bản là biết chiều dài của các đoạn và vòng quay. Vì vậy, bạn có thể lấy mẫu điều đó. Vì vậy, bạn có thể có cái này. Vì vậy, bạn có thể làm điều đó trong mô phỏng. Đây là những gì chúng tôi đã làm ở đây. Vì vậy, ở đây chúng ta có robot 7 bậc tự do. Bạn có thể lấy mẫu. Điều này cung cấp cho bạn một đám mây điểm. Từ đám mây điểm này, bạn có thể tìm hiểu một mô hình. Bây giờ chúng tôi vẽ nó trong không gian Duskart cho mục đích trực quan, nhưng trên thực tế, nó không sống trong không gian Duskart. Nó sống trong không gian khớp với 7 bậc tự do. Và vì vậy, nếu bạn muốn mô hình hóa điều này, bạn sẽ phải lấy một số loại lát cắt trong không gian nhiều chiều này. Người ta thường có thể thực hiện bằng cách áp dụng PCA, nhưng bạn biết đấy, nó sẽ là PCA, và sau đó là thời gian quan sát một số thành phần chính. Bạn biết học máy, vì vậy bạn biết rằng bạn có thể tìm hiểu mật độ này. Hãy tưởng tượng 7 bậc tự do, vì vậy bạn học nó trong 7D, và khu vực dày đặc nhất đại diện cho khu vực nơi bạn có nhiều cấu hình. Vì vậy, bạn có thể mô hình hóa điều đó, và bạn có thể học được điều này. Nếu bạn học điều này với mô hình hỗn hợp Gaussian, chẳng hạn, bạn có thể tìm hiểu ranh giới. Làm thế nào bạn có thể tìm hiểu ranh giới? Ranh giới cho không gian này. Có ai nhớ nếu tôi sử dụng VMM, làm thế nào tôi có thể biết khi nào tôi ở bên ngoài mật độ? Ai đó? Tôi có thể biết điều gì nếu tôi ở bên ngoài hay bên trong? Tôi đã quan sát nhiều điểm cho một cái gì đó rất phức tạp. Trông như thế này, đây là các điểm dữ liệu của tôi. Tôi phù hợp với một hàm Gaussian ở đây, một hàm Gaussian ở đó. Làm thế nào để tôi biết khi nào tôi không ở trong cái này? Khả năng xảy ra là nhỏ. Có phải là cùng một câu trả lời ở đây? Vì vậy, chúng ta có khả năng xảy ra. Vì vậy, chúng ta biết một loại ranh giới. Khi nào nó nhỏ? Nhỏ so với cái gì? Làm sao bạn biết? Điều này được nhìn thấy từ trên cao, nó là 2D. Khả năng xảy ra nếu tôi di chuyển dọc theo hướng đó, có lẽ nó sẽ là một cái gì đó như thế này, và sau đó là cái đó. Và sau đó bạn sẽ phải chọn một ngưỡng cho sự nhỏ bé của mình. Nếu bạn có một hàm Gaussian duy nhất thì ngưỡng tốt ở đâu? Có ai nhớ không? Nếu tôi có một hàm Gaussian duy nhất, chỉ cần nghĩ về cái này. Tôi biết gì về cộng hoặc trừ một độ lệch chuẩn, cộng hoặc trừ 2, cộng hoặc trừ 3. Tôi biết rằng ngoài mu cộng hoặc trừ 3 độ lệch chuẩn, tôi đã bao phủ thông thường 99% phương sai của mình. Vì vậy, tôi đã bao phủ gần như tất cả các điểm dữ liệu của mình. Vì vậy, bạn có thể chọn ngưỡng này. Tất nhiên, khi bạn có nhiều hàm Gaussian, nó phức tạp hơn một chút. Vì vậy, bạn có thể muốn xây dựng các hàm Gaussian của mình sao cho chúng không chồng chéo. Chúng thực sự tách biệt để bạn có thể áp dụng nguyên tắc này. Nhưng đúng là nói chung, chúng ta lấy 2 hoặc 3 sigma. Vì vậy, nếu bạn muốn thận trọng, bạn càng thận trọng hơn trong ngưỡng này. Bạn càng có nhiều cơ hội, bạn sẽ không bao gồm bất kỳ khu vực
không khả thi nào. Và rõ ràng, bạn không muốn bao gồm bất kỳ khu vực nào trong số đó. Vì vậy, đây là sự lựa chọn của bạn với tư cách là một nhà thiết kế, nơi bạn đặt ngưỡng. Bạn có thể học nó bằng một cái gì đó khác với DMM. Tôi có thể sử dụng gì khác để học nhị phân này? Đó là một bài toán phân loại hai lớp, phải không? Tôi có lớp tốt và sau đó tôi có lớp xấu ở đây, nhưng tôi cần các phần tử của lớp xấu. Và bạn nói với tôi khi tôi lấy mẫu, tôi không có phần tử này của lớp xấu. Vì vậy, điều đó đúng. Vì vậy, đó là một vấn đề. Vì vậy, nếu bạn không có những yếu tố này, nhưng những gì bạn có thể làm là học PDF của bạn. Và sau đó bạn lấy mẫu từ PDF đó, và bạn lấy mẫu bên ngoài. Vì vậy, điều đó có nghĩa là một lần nữa, bên ngoài so với điều này, bạn có thể tạo ra các điểm không khả thi, và sau đó học một ranh giới như một bài toán phân loại hai lớp. Với SVMS, bất cứ điều gì bạn muốn. Vấn đề là gì? Bài toán phân loại nhị phân. Thường thì vấn đề là gì? Chúng ta có hai lớp. Chúng ta muốn gì từ hai lớp? Được cân bằng. Có ai nhớ không? Cân bằng có nghĩa là gì? Nhiều điểm từ cả hai lớp. Và vì vậy, lớp không khả thi này thường là lớp khó có được nhất. Biết điều đó, chúng ta hãy xem cách chúng ta có thể làm điều đó. Chúng ta sẽ tiếp tục trong khoảng 10 phút nữa và sau đó chúng ta sẽ xong. Hãy tưởng tượng vấn đề thậm chí còn phức tạp hơn nếu tôi có hai robot. Và điều đó xảy ra, đó là một vấn đề thực tế trong ngành. Trong ngành, bạn có nhiều robot làm việc với nhau cạnh nhau. Hiện tại trong ngành, mọi thứ đều được đặt trước ở một mức độ lớn để bạn có thể tính toán không gian làm việc khả thi. Nếu bạn muốn ngành có con người di chuyển ở đó, thì robot sẽ phải di chuyển và tránh các chướng ngại vật như con người. Nhưng chúng cũng có thể phải tránh lẫn nhau, vì nếu chúng tiếp tục tính toán lại đường đi của mình, điều đó có nghĩa là robot kia cũng phải tiếp tục tính toán lại đường đi của mình. Bây giờ, hãy tưởng tượng tôi đến gần một trong những robot này đang di chuyển ở đây. Điều đó có nghĩa là tôi dịch chuyển robot này. Nó có một hệ thống động lực học. Nó có thể tránh tôi, nhưng sau đó nó sẽ có tác dụng với robot kia, v.v. Và vì vậy, nó là một loại hiệu ứng dây chuyền. Vì vậy, hãy xem xét chúng ta có hai trong số những robot đó. Hai trong số những cánh tay robot đó hoạt động cạnh nhau, rất gần nhau. Vì vậy, chúng chia sẻ cùng một không gian làm việc. Và điều đó có nghĩa là đôi khi chúng va chạm. Bây giờ, tất nhiên, mẹo nhanh là di chuyển chúng ra xa để chúng không chia sẻ cùng một không gian làm việc, nhưng điều đó cực kỳ hạn. Và trong ngành robot, có nhiều người cũng muốn có robot hình người, là những robot giống như chúng ta. Và điều tốt là, bạn biết đấy, tôi có thể sử dụng hai cánh tay của mình. Tôi không phân đoạn hai phần của không gian. Và thường rất hữu ích khi sử dụng không gian cấu hình khớp, vì khi tôi giữ một vật thể, và tôi muốn xoay nó, thì rõ ràng tôi cần hai cánh tay này hoạt động trong cùng một khu vực. Bây giờ, để tôi bảo toàn biểu diễn tránh chướng ngại vật này, tôi cần có thể tính toán trong không gian khớp, trong không gian cấu hình. Một đường dẫn khả thi trong thời gian thực phụ thuộc vào người kia, người vẫn tiếp tục làm chính xác điều tương tự. Và điều đó có nghĩa là đôi khi không gian tự do của tôi thu hẹp, lại khi hai robot đến gần nhau. Và khi cánh tay này di chuyển ra xa, thì không gian tự do của tôi mở rộng. Vì vậy, tôi cần biết khi nào nó thu hẹp, và khi nào nó mở rộng trong thời gian thực ở dạng đóng. Vì vậy, điều tốt là chúng ta đang ở trong động học, và chúng ta biết động học. Vì vậy, chúng ta có thể lấy mẫu, và chúng ta có thể lấy mẫu không chỉ cho một robot, mà chúng ta có thể lấy mẫu cho cả hai robot trong mô phỏng, và tìm hiểu những ranh giới này. Chúng ta có thể tìm hiểu hàm Kalman này, tương tự như những gì chúng ta đã thấy trước đây. Bây giờ, hàm này sẽ là một hàm của các khớp của hai robot. Vì vậy, hãy chịu khó với ký hiệu này. Q sub, H sub, có nghĩa là đó là cặp khớp của robot 1 và robot 2. Và nhân tiện, bạn có thể làm điều đó cho nhiều robot tùy thích. Nó chỉ trở thành một vector rất dài. Và sau đó bạn chỉ đang tăng kích thước của vấn đề của mình. Nhưng bạn có thể làm được. Và bạn có thể xác định rằng bạn có các cấu hình va chạm kém hơn một. Đây là hàm Kalman của bạn, chính xác là một ở ranh giới, cấu hình tự do. Cùng ký hiệu như trước, tôi có thể làm điều đó trong mô phỏng. Tôi có thể lấy mẫu và có thể chạy nó trong nhiều giờ trên máy tính. Rõ ràng, tôi sẽ có ít cấu hình va chạm hơn so với các cấu hình không va chạm. Như bạn có thể tưởng tượng, đó luôn là một thách thức. Tôi có thể làm điều đó.
và tôi sẽ kết thúc với một cái gì đó như thế này trong không gian nhiều chiều. Vì vậy đó là một biểu diễn. Màu xanh lá cây, đây là các cấu hình không va chạm. Màu đỏ, đây là các cấu hình va chạm. Đó là một bài toán phân loại nhị phân. Vì vậy tôi có thể áp dụng một kỹ thuật học máy mà tôi biết. Ví dụ, phân loại vector hỗ trợ. Có ưu điểm là theo cấu trúc. Tôi cho cộng một làm lớp với các cấu hình không va chạm, trừ một cho cấu hình va chạm. Vì vậy, khi tôi làm điều đó, tôi nhận được ranh giới này. Một lần nữa, chỉ là một biểu diễn. Tất nhiên, nhưng bạn có thể làm điều đó trong không gian nhiều chiều. Và tại thời điểm kiểm tra, có nghĩa là truy xuất. Vì vậy, sau khi tôi đã học được điều này, tôi có thể tính toán cho bất kỳ cặp Q sub X sub nào. Điều này có nghĩa là tôi quan sát robot của mình, một cái đến gần hơn. Nó chỉ là một điểm trong không gian, và tôi có thể truy vấn hệ thống. Nó có thuộc về lớp va chạm hay lớp không va chạm. Và tôi có thể làm điều đó trong thời gian thực, vì đây là một giải pháp dạng đóng. Và để làm điều này, tôi tính dấu trên hàm H này. Bạn có thể nhớ rằng đây là một hàm quyết định. Hàm quyết định này, bạn đo cái gì? Khoảng cách đến hàm ranh giới. Bạn có thể nhớ rằng khoảng cách này, được rồi, có rất nhiều đường đồng mức ở hai bên, tất cả đều cách đều nhau. Vì vậy, nó thực sự là một hàm khoảng cách theo cấu trúc. Bây giờ, để có được tất cả định nghĩa này, mà chúng ta muốn gamma chính xác là một tại nhị phân này, tôi chỉ cần nói rằng, bây giờ tôi muốn gamma của Q là y cộng 1, y là hàm của Q là dấu của cái này. Vì vậy, nó lớn hơn một ở bên trong, kém hơn một ở bên ngoài, chính xác là một ở đây. Và ngoài ra, vì hàm này, quyết định này, H, là một hàm liên tục, tôi cũng có thể tính toán độ dốc. Vì vậy, nếu tôi có thể tính toán độ dốc, tôi có thể sử dụng nó để làm lệch dòng chảy. Vì vậy, bạn thấy cách tôi có thể học một nhị phân rất phức tạp, rõ ràng, từ máy vector hỗ trợ và sau đó tính toán độ dốc. Bây giờ, để có thể làm lệch dòng chảy trong thời gian chạy với nhị phân phức tạp này, tôi không còn có thể sử dụng lược đồ mà chúng ta đã có trước đây. Thật không may, đây là nơi chúng ta mất giải pháp dạng đóng này. Những gì chúng ta có thể làm là xây dựng như một bài toán QP, bài toán bậc 2. Vì vậy, về cơ bản, chúng ta cần một hàm mục tiêu. Đó là một bài toán dựa trên ràng buộc đơn giản. Ở đây chúng ta có một hàm mục tiêu. Đây là hàm đơn giản nhất bạn có thể tưởng tượng. Bạn giảm thiểu chi phí. Điều đó có nghĩa là chúng ta muốn di chuyển với Q chấm cho cả hai robot, nhưng bằng cách di chuyển càng ít càng tốt. Kết thúc theo một tập hợp các ràng buộc. Bạn muốn các vận tốc khớp là khả thi. Bạn muốn duy trì trong giới hạn của robot. Nhưng quan trọng nhất, bạn muốn chúng không xuyên thủng ranh giới. Đó là một ràng buộc nghiêm ngặt, rất nghiêm ngặt. Bạn thực sự muốn đốt sao không tốt sao xuyên thủng ranh giới. Và vì vậy bạn có thể giải quyết điều đó trong thời gian thực. Nhưng có một vấn đề khi bạn làm điều đó. Cái mà tôi đã đề cập trong phần giới thiệu. Có bạn luôn có thể xây dựng mọi thứ trong tối ưu hóa, nhưng bạn không bao giờ có thể đảm bảo rằng có một giải pháp khả thi. Vì vậy, có thể xảy ra trường hợp trình giải vẫn không khả thi. Một điều nữa là khi bạn xây dựng các ràng buộc như thế này, một số ràng buộc có thể xung đột. Chúng có thể chỉ là bạn không thể đáp ứng cả hai. Trong trường hợp đó bạn phải nới lỏng một trong số chúng. Và rõ ràng chỉ có một cái mà bạn có thể nới lỏng một cách an toàn. Đó là cái này. Khi bạn nới lỏng cái này, bạn chỉ cần nói, tôi không muốn đi theo đường dẫn ban đầu càng tốt, nhưng tôi vẫn không muốn xuyên thủng ranh giới. Vì vậy, bạn có thể nới lỏng ràng buộc này. Được rồi, vì vậy, vâng, đây chỉ là một minh họa về các đường đồng mức khác nhau và cách bạn có thể tránh ranh giới. Chỉ để minh họa rằng, một khi bạn ở bên trong, trình giải của bạn sẽ thấy ràng buộc không hoạt động. Vì vậy, điều đó có nghĩa là khi bạn giải quyết vấn đề này, trên thực tế, trong thực tế, bạn chỉ giải quyết nó khi bạn đến rất gần ranh. Vì vậy, nó không quá tốn kém về mặt tối ưu hóa, nhưng vẫn gây khó chịu khi bạn ở quanh đây. Và có những trường hợp không có giải pháp hoặc bạn gắn bó với nó. Đó là một chương trình bậc 2 lồi, vì vậy rất nhanh để tính toán. Nhưng nếu bạn chuyển sang bài toán học máy, đó là một vấn đề phức tạp hơn. Đầu tiên, bạn có rất nhiều điểm dữ liệu, nhưng bạn phải buộc rằng bạn có nhiều vị trí không va chạm và va chạm. Vì vậy, trong trường hợp này, thủ thuật đơn giản là loại bỏ các điểm không va chạm để giảm lớp, vốn quá rồi. Sau đó, bạn sẽ đào tạo máy vector hỗ trợ của mình. Bạn sẽ có được hiệu suất tốt. Ở đây, bạn có thể thấy nó là hiệu suất rất tốt. Chúng ta thực sự đang di chuyển từ 0,95 đến 0,985. Nhưng trên thực tế, bạn thực sự là 100% vì bạn thực sự không muốn robot va chạm. Nhưng vẫn không tệ. Tốt.
Vấn đề là bạn vẫn cần phải tính toán điều này cực nhanh. Bạn cần tính toán điều này trong 200 mili giây. Vì vậy, có một vấn đề, thời gian bạn sẽ mất để tính toán gamma. Trong trường hợp này, khi nó được học bằng học máy, hàm gamma của bạn là một tổ hợp tuyến tính với máy vector hỗ trợ. Nó sẽ là một tổ hợp tuyến tính của các hạt nhân. Nếu bạn học nó bằng mạng Neutron, nó sẽ là một tổ hợp tuyến tính của tất cả các hàm cơ sở, các giá trị VV. Và nó tính toán nhanh và không nhanh. Nó phụ thuộc vào số lượng bạn phải tính toán. Ở đây, nó nặng. Bạn có nhớ tại sao nó nặng đối với máy vector hỗ trợ không? Nó tăng theo số lượng vector hỗ trợ. Đó là một tổ hợp tuyến tính trên hàm cơ sở này. Mỗi hàm thường là một hàm giảm theo cấp số nhân. Và tôi có nhiều như tôi đã có điểm dữ liệu. Và ở đây tôi có hàng triệu điểm dữ liệu. Tôi có hàng triệu phép tính này. Khá nặng. Và ngay cả khi một số thưa thớt thì vẫn còn khá nhiều. Vì vậy, để đáp ứng yêu cầu tính toán ở đây là 2 mili giây, tôi cần tìm số lượng vector hỗ trợ tối thiểu, có thể được thực hiện bằng cách sử dụng phiên bản thưa thớt. Vì vậy, chúng ta biết rằng nó tăng tuyến tính theo số lượng vector hỗ trợ. Ở đây, nếu chúng ta vượt quá 4.000 vector hỗ trợ thì quá chậm. Đó là một ví dụ. Ý tôi là điều này áp dụng cho bất kỳ kỹ thuật học máy nào bạn sẽ sử dụng. Vì vậy, đôi khi bạn có thể muốn xem có bao nhiêu tham số tối thiểu bạn cần, tối đa bạn có thể có trước khi bạn vượt quá chi phí tính toán của mình. Ở đây trong trường hợp này, đó là 4.000 vector hỗ trợ. Có thể là một số khác, nó phụ thuộc vào ứng dụng của bạn. Để chỉ định DSC, và có nhiều kỹ thuật khác nhau, tôi sẽ không đi sâu vào điều đó cho những người đã tham gia lớp học máy nâng cao trong tuần này. Bạn đã thấy các phương pháp khác nhau cho những điều này bạn có thể chỉ định. Và nếu bạn chỉ định, thì bạn kết thúc. Vì bạn có ngân sách 4.000 vector hỗ trợ này, bạn kết thúc chính xác với những gì bạn cần nghe về hiệu suất. Và với SVM thưa thớt, trong trường hợp này, chúng ta vẫn có thể có độ chính xác khoảng 98% khá tốt. Và đây là một triển khai tốt đẹp do Sina Nerozavi thực hiện, người mà bạn sẽ gặp trong 2 tuần nữa kể từ bây giờ, vì anh ấy sẽ đến và thuyết trình cho một lớp học. Vì vậy, ở đây, Sina đang sử dụng thuật toán này mà anh ấy đã phát triển cùng với Nadia Figueroa, và bạn có 2 robot đang theo dõi. Mỗi robot có một hệ thống động lực học theo dõi 2 bàn tay của Sina tiếp tục di chuyển, đang được theo dõi bằng các điểm đánh dấu bởi camera mà chúng ta có ở đằng kia. Và 2 robot trong thời gian thực tính toán một sự dịch chuyển khớp khả thi sao cho chúng không va chạm với nhau, mà không thể biết trước Sina sẽ di chuyển 2 bàn tay của mình như. Và ở đây trong cấu hình này, bạn thấy chúng đến gần nhau như thế nào, vẫn theo dõi 2 bàn tay trong thời gian thực. Được rồi, vậy là hết cho ngày hôm nay. Chỉ là một bản tóm tắt nhanh về điều quan trọng nhất cần giữ lại. Vì vậy, chúng ta thấy rằng chúng ta có thể học các nhị phân. Chúng ta có thể vượt qua những hạn chế này khi chỉ có một chướng ngại vật hình ngôi sao. Chúng ta có thể làm điều đó bằng cách sử dụng phân loại phi tuyến hoặc bài toán phân loại nhị phân. Điều này có thể dễ dàng được thực hiện bằng cách sử dụng SVM, vì theo cấu trúc SVM học bài toán 2 lớp với cộng 1-1. Vì vậy, đôi khi bạn có thể muốn xem có bao nhiêu tham số tối thiểu bạn cần, tối đa bạn có thể có trước khi bạn vượt quá chi phí tính toán của mình. Vì vậy, việc phù hợp điều này vào khái niệm về các trạng thái khả thi so với không khả thi là điều tự nhiên. Và cũng vì SVM theo cấu trúc cung cấp cho bạn một khoảng cách số liệu đến hàm nhị phân. Vì vậy, có một bản đồ dễ dàng. Trên hết, hàm nhị phân là C1. Vì vậy, nó có thể phân biệt được. Vì vậy, bạn có thể tính toán độ dốc. Vì vậy, đây là rất nhiều lợi thế, nhưng những bất lợi là như sau. Cách tiếp cận không còn là một DS dạng đóng. Nó hoàn toàn dựa vào trình giải QP này. Và nhị phân, đó là điểm yếu quan trọng nhất, thẳng thắn mà nói. Nhị phân chỉ là một sự gần đúng. Nhị phân chỉ là một sự gần đúng. Nó tốt như thuật toán học máy của bạn, và tốt như biểu diễn của bạn về khả thi và không khả thi. Và vì vậy, không giống như trong trường hợp ranh giới chướng ngại vật được mô hình hóa thông qua, ví dụ một bao lồi hoặc một hàm rõ ràng, nơi bạn chắc chắn rằng bạn nhúng chướng ngại vật. Ở đây bạn không có. Ý tôi là, không có gì đảm bảo rằng bạn có thể không xuyên thủng chướng ngại vật của mình. Nó thực sự phụ thuộc rất nhiều vào việc bạn đã biểu diễn 2 lớp này tốt như thế nào. Giờ đây, trên thực tế, bạn có thể đảm bảo điều đó nếu mô hình của bạn có độ chính xác cao. Nhưng bạn phải ghi nhớ rằng nó phụ thuộc rất nhiều vào bộ dữ liệu và biểu diễn học máy của bạn. Được rồi, chúng ta sẽ dừng lại ở đây. Như thường lệ, bạn có một bài tập 45 phút, 45 phút bài tập MATLAB sau đó. Và nếu có câu hỏi thì hãy tiếp tục.